Con à, ăn nhiều vào. Ăn cho tao. Mình đã chết rồi mà. Mẹ, đây là mình lúc 7 tuổi, mình sống lại rồi. Thần Nhi, qua đây với mẹ. Mẹ, con ở đây. Mẹ nằm trên giường bệnh suốt 3 năm. Vậy mà Lục Chính Quốc vì ở bên Tiểu Tam, chưa từng đến thăm mẹ một lần. Thần Nhi, đây là chìa khóa két sắt. Bên trong là di sản mẹ để lại cho con. Sau này, Long Tam sẽ phò tá con. Con biết rồi. Con đúng là đứa trẻ ngoan ngoãn. Mẹ! Mẹ! Mẹ yên tâm, đời này con sẽ giành lại tất cả. Thân phận, địa vị, tài sản và cả quyền lực. Lục Thần, tôi nghe nói mẹ cậu chết rồi. Cái thân phận Tiểu Tam này cuối cùng cũng được làm chính thất rồi. Triệu Tuyết Mai, kiếp trước chính bà ta cấu kết với Lục Thiên Kiệt hại chết tôi. Sau này tôi sẽ là mẹ kế của cậu. Nào, gọi một tiếng mẹ nghe xem. Loại đàn bà như bà cũng xứng để tôi gọi là mẹ sao? Cho mày cơ hội mà không biết trân trọng thì đừng trách tao không khách khí. Lục Thần, cậu dám giết tôi? Còn nhỏ như vậy mà lòng dạ sao ác độc thế? Tôi đi báo với lão gia, cứu mạng với. Quả nhiên giống hệt kiếp trước, vu cho mình tội giết người, để Lục Chính Quốc hợp lẽ mà tước quyền thừa kế của mình. Đúng là âm mưu vụng về. Long Tam, phong tỏa bệnh viện, có người muốn hãm hại tôi. Đã rõ. Thiếu gia có lệnh phong tỏa bệnh viện. Vâng. Kiếp trước, vì tôi còn nhỏ tuổi ngu ngốc, không biết cách sử dụng ám toán. Nhưng đời này, cứu mạng với, Lục Thần muốn giết tôi. Chặn cô ta lại. Long Tam, ai cho anh lá gan dám cản tôi? Thiếu gia có lệnh phong tỏa bệnh viện, bất kỳ ai cũng không được ra vào. Triệu Tuyết Mai, bà định đi đâu vậy? Thằng nhóc như mày dám cản tao à? Có tin là tao mách với lão gia không? Bà là thân phận gì mà dám nói chuyện với thiếu gia như vậy? Không phải bà nói tôi muốn giết bà sao? Giết bà tôi còn dám. Mấy chuyện này tôi có gì mà không dám. Cái gì? Lục Thần dám bắt nạt mẹ tao? Chúng mày ăn hại à? Sao không đi ngăn lại? Người của Long Tam đã phong tỏa bệnh viện rồi. Thằng nhóc đó, sớm muộn tao cũng xử nó. Bây giờ mày lập tức đi gọi thư ký Triệu tới đây. Còn chúng mày, theo tao đến bệnh viện ngay. Vâng. Vâng. Sao có thể? Mày chỉ là đứa trẻ 7 tuổi, sao tâm địa lại độc ác như vậy? Cút ra. Tất cả cút ra cho tao, không thì tao giết chúng mày. Thiếu gia là Lục Thiên Kiệt, cho hắn ta vào. Mẹ! Thằng nhóc, mày dám động vào mẹ tao, tao giết mày. Ôi, vừa gặp đã quỳ lạy rồi, cũng lễ phép đấy chứ. Thằng nhóc, mày xong rồi. Tao là đại thiếu gia nhà họ Lục, mẹ tao là phu nhân nhà họ Lục. Mày dám nhục mạ mẹ tao, bắt tao quỳ xuống. Chuyện này để lão gia biết,
nhất định sẽ đuổi mày khỏi nhà. Sau này đừng hòng tranh quyền thừa kế nữa. Vậy sao? Còn dám nói là đại thiếu gia nhà họ Lục. Mang thước qua đây. Mày muốn làm gì? Vừa nãy anh nói anh là ai? Tao là đại thiếu gia nhà họ Lục. Tôi hỏi lại anh lần nữa. Anh là ai? Lục Thần. Mày dám động vào tao? Nói đi. Rốt cuộc anh là ai? Tao là con riêng nhà họ Lục. Anh chỉ là con riêng. Trước mặt con ruột là tôi. Có tư cách gì tự xưng đại thiếu gia? Lần sau còn dám nói bậy, tôi sẽ đánh gãy chân. Tất cả dừng tay. Lục Thần, còn nhỏ như vậy mà dám ức hiếp mẹ và anh. Tôi sẽ báo lão gia, tước quyền thừa kế của cậu. Là cô ta. Mình suýt nữa quên mất. Cô ả này là thư ký của Lục Chính Quốc mà lại cấu kết với Triệu Tuyết Mai và Lục Thiên Kiệt. Thư ký Triệu, cuối cùng cô cũng tới rồi. Nhất định phải báo với lão gia. Chuyện hôm nay thật chi tiết. Câm miệng. Ức hiếp mẹ và anh trai á. Một đứa con riêng mạo nhận mình là đại thiếu gia, tôi thân là con ruột, dạy dỗ anh ta một chút thì có gì sai. Còn vị mẹ kế kia, bà ta có sở thích bị ngược đãi, tôi chỉ giúp bà ta thôi. Sao nào? Chẳng lẽ cô cũng có? Cậu nói cái gì? Tôi nói tôi rất thích giúp người. Ví dụ như thế này. Thằng nhóc, cậu ức hiếp người thân quá quát như vậy, lão gia sẽ không tha cho cậu đâu. Ức hiếp người thân? Các anh có nhìn thấy không? Không ai nhìn thấy cả. Ai nhìn thấy? Chúng tôi không nhìn thấy gì cả. Nếu mọi người đã không nhìn thấy, vậy theo cô thì cô nên biết vu khống đại thiếu gia, hãm hại người thừa kế duy nhất nhà họ Lục sẽ có hậu quả thế nào. Đây thật sự là một đứa trẻ 7 tuổi sao? Vừa hay cô có sở thích bị ngược đãi, vậy tôi cũng không ngại tìm cái lồng giam thỏa mãn cô. Cậu, Lục Thần, tôi là thư ký của lão gia đấy. Cậu liệu mà để ý một chút đi. Ồ, vậy chẳng phải cô biết rất nhiều bí mật của ông ta sao? Thiếu gia, thi thể phu nhân vẫn còn ở bệnh viện, hơn nữa hội đồng quản trị sắp bắt đầu. Ôi, suýt quên mất chuyện chính. Hôm nay coi như các người may mắn. Về sau chúng ta sẽ chơi từ từ. Đi. Thiên Kiệt, con trai à? Thiên Kiệt, cậu đừng lo. Thằng nhóc đó không ngông cuồng được bao lâu đâu. Đợi chúng ta báo lão gia, kết hợp với hội đồng quản trị phế bỏ nó. Con về tìm ba ngay bây giờ. Chỉ cần phế trước được thằng nhóc đó, nỗi nhục hôm nay con nhất định trả lại gấp 100 lần. Ba, con quyết định rồi. Vì sự hòa thuận của gia đình sẽ rút khỏi tranh giành người thừa kế. Thiên Kiệt à, em con còn nhỏ, nhưng tập đoàn Lục Thị cần người dẫn dắt. Năng lực và tài năng của con ba đều thấy rõ. Nhưng mà ba à, từ khi Tiểu Thần biết con muốn tranh tư cách thừa kế, nó bắt đầu có tâm lý méo mó. Con là anh trai nó, không thể để nó cả đời sống trong đau khổ được. Tâm lý méo mó sao? Ôi lão gia à, cậu ấy đã bắt đầu mưu sát mẹ kế, đánh cả Thiên Kiệt rồi. Cái gì? Ngài nhìn xem, vết thương trên mặt Thiên Kiệt đều do cậu ấy đánh. Thiên Kiệt nhẫn nhịn hết thảy, chỉ mong cậu ấy biết kiềm chế. Không ngờ cậu ấy ngày càng quá đáng. Thương cho bà Tuyết Mai, giờ vẫn còn trong phòng cấp cứu. Đứa con bất hiếu này, mẹ nó vừa mất mà nó đã muốn tạo phản rồi. Lão gia, cho tôi nói thẳng, thiếu gia Lục Thần 2 năm nay danh tiếng rất tệ, mọi người đều không hài lòng. Tập đoàn Lục Thị sao có thể giao cho người như vậy quản lý được? Nhưng mà thế lực bên ngoài của nó chúng ta không dễ đụng vào đâu. Chúng ta liên hợp hội đồng quản trị, mọi người bỏ phiếu bài miễn quyền thừa kế của nó. Đến lúc đó dù nhà họ Diệp tìm tới, chúng ta cũng không sợ. Cách này được đó. Thư ký Triệu, đi chuẩn bị tài liệu đi. Đợi kỳ họp hội đồng quản trị này tước bỏ thân phận người thừa kế của Lục Thần,
bổ sung Thiên Kiệt làm người thừa kế duy nhất. Lục Thần, thiếu gia đây rễ sâu gốc chắc. Thằng nhóc như mày có thể lay chuyển sao? Chào thiếu gia. Mẹ tôi đã sắp xếp ổn thỏa chưa? Thưa thiếu gia, đã sắp xếp ổn thỏa rồi. Sao vậy? Trông cô có vẻ buồn bã. Đang lo lắng chuyện gì sao? Thiếu gia, những việc hôm nay ngài làm, lão gia biết rồi. Đến lúc đó e là sẽ tìm cách tước bỏ tư cách thừa kế của ngài. Đến lúc đó thì... Không sao. Cốt lõi tập đoàn là hội đồng quản trị, không phải Lục Chính Quốc. À đúng rồi, Tiểu Tuyết, cầm tấm thẻ này đi mua chứng chỉ quỹ IS đi. Thiết lập đòn bẩy gấp 10 lần, sau đó mở vị thế, kéo tăng 30% rồi lại bán ra. Rõ chưa? Vâng, thiếu gia. Được, mau đi đi. Tiểu Tuyết là con nuôi năm xưa của mẹ tôi, kiếp trước cho đến trước khi chết, vẫn trung thành tuyệt đối đối với tôi. Chuyện này giao cho cô ấy, chắc chắn đáng tin. Thiếu gia, tôi vừa nhận được tin Lục Chính Quốc xác nhận sẽ bỏ phiếu tại hội đồng quản trị, tước bỏ quyền thừa kế tập đoàn Lục Thị của ngài. Chuyện này tôi đã đoán trước được. Vậy bây giờ chúng ta nên làm gì? Có cần thông báo cho nhà họ Diệp không? Không cần, không cần. Nếu Lục Chính Quốc ăn cháo đá bát, quên ân tình bên ngoại tôi, giúp đỡ ông ta lên vị trí này như nào, vậy tôi sẽ chơi với ông ta. Long Tam này, thề chết theo thiếu gia. Sau cuộc họp này, tôi nhất định sẽ lấy lại Lục Thị. Cung tiễn thiếu gia. Lục thiếu gia, lần này một khi bỏ phiếu thành công, sau khi cậu lên chức đừng quên tôi nhé. Yên tâm đi, đợi thiếu gia tôi lên làm người thừa kế rồi. Vị trí tổng giám đốc điều hành này, ngoài Chu tổng ra không ai xứng. Này, đợi đã Lục Thần, hội đồng quản trị vẫn chưa kết thúc, mày không được vào. Anh là đồ con riêng, vô liêm sỉ, cũng xứng ngăn cản thiếu gia tôi sao? Cút ra, mày, Lục Thần. Thiên Kiệt nói thế nào cũng là anh của cậu. Cậu làm như vậy thật là vô giáo dục. Người nhà họ Lục chúng tôi nói chuyện, ai cho phép ông xen vào? Long Tam. Lục Thần, mày điên rồi sao? Chu tổng là phó giám đốc của tập đoàn. Nếu ông đã muốn làm chó cho nhà họ Lục chúng tôi thì phải biết trên dưới. Kẹo đến lúc bên ngoài lại nói nhà họ Lục không biết huấn luyện chó. Lục Thần, tôi là cánh tay đắc lực của lão gia. Cậu dám tát vào mặt tôi, cũng như tát vào mặt lão gia đấy. Vậy sao? Đánh tiếp cho tôi. Thiên Kiệt, cứu tôi. Chuyện này tôi nhất định sẽ kể rõ cho lão gia nghe. Ông ngu thật hay giả ngu vậy? Cho dù hôm nay tôi đánh chết ông thử nghĩ xem lão gia sẽ bảo vệ con ruột là tôi hay bảo vệ con chó nhỏ như ông. Thiên Kiệt, cứu tôi với. Lục Thần, tao khuyên mày bây giờ ngoan ngoãn xin lỗi phó tổng Chu đi. Sao vậy? Lần trước đánh anh chưa đã à? Rác rưởi, đá hắn ra cho tôi. Cái gì? Được. Xong rồi, Lục Thần xong đời rồi. Phó tổng Chu, ông bị đánh đến ngu rồi sao? Tôi vừa nhận được tin, nó đã đem toàn bộ di sản của mẹ nó mua chứng chỉ quỹ IS, còn dùng đòn bẩy gấp 10 lần. Bây giờ chỉ số IS đã rớt 8 điểm rồi.
Nó sắp cháy tài khoản rồi. Cháy tài khoản. Vậy chẳng phải một xu cũng không còn sao? Of course. Con chó nhỏ đó, tôi còn đang nghĩ phải trả thù thế nào. Không ngờ nó tự đâm mình một dao. Đúng là tự mang chứng cứ dâng tận mặt chúng ta. Đúng vậy. Một khi hội đồng quản trị biết nó làm chuyện ngu xuẩn này, nhất định sẽ tước quyền thừa kế của nó. Không chỉ tước quyền thừa kế, tôi thấy đến lúc đó e là không còn giữ nổi mạng, nhất định sẽ quỳ xuống trước mặt chúng ta cầu xin tha thứ. Xét thấy Lục Thần làm ra chuyện xấu xa như vậy, theo biểu quyết của hội đồng quản trị, bãi bỏ tư cách thừa kế của Lục Thần, xác lập Lục Thiên Kiệt là người thừa kế mới. Ai tán thành? Ai phản đối? Tôi tán thành. Một đứa nhóc 7 tuổi căn bản không có tư cách làm người thừa kế tập đoàn Lục Thị, huống hồ còn ức hiếp mẹ và anh trai, tệ hại đến cực điểm. Đúng vậy. So với loại vừa ngu vừa ác như Lục Thần, Thiên Kiệt ôn hòa nhã nhặn, thông minh giỏi giang, phù hợp với hình ảnh tập đoàn hơn. Tôi cũng tán thành. Chỉ có Thiên Kiệt mới là hy vọng tương lai của tập đoàn ta. Mấy người các anh ý kiến thế nào? Tôi cũng tán thành. Tôi tán thành. Kết quả biểu quyết 5 phiếu tán thành, 1 phiếu phản đối. Hiện tại bãi bỏ tư cách người thừa kế của Lục Thần, xác nhận Lục Thiên Kiệt là người thừa kế mới của Lục Thị. Tôi còn chưa tới. Ai cho phép các người biểu quyết? Tôi còn chưa tới. Ai cho phép các người họp? Lục Thần, đây là cuộc họp hội đồng quản trị của tập đoàn. Cậu không phải cổ đông công ty, không có tư cách tham dự. Không có tư cách. Tôi thừa kế 11% cổ phần của mẹ ruột Diệp Thu Mẫn. Bây giờ tôi không chỉ là cổ đông của công ty, mà còn là cổ đông lớn nhất. Các người muốn bãi bỏ quyền thừa kế của đại thiếu gia nhà họ Lục rồi cho một đứa khác lên. Xin lỗi, Lục Thần tôi không đồng ý. Lục Thần, cậu thuê người giết mẹ, nhục mạ anh trai, trời đất không chung. Cậu căn bản không có tư cách làm người thừa kế tập đoàn Lục Thị. Làm hại mẹ và anh trai, cô tận mắt thấy sao? Chứng cứ đâu? Tôi tận mắt nhìn thấy. Cô tận mắt nhìn thấy á, tôi dùng dao rạch cổ tay mẹ kế. Nếu tôi muốn giết bà ta, hà tất phải tự mình ra tay? Hay là mấy người thông đồng muốn hãm hại tôi? Không, không phải vậy. Chủ tịch, tôi không có, tôi... Lục Thần à, thư ký Triệu theo ba hơn 10 năm. Ba tin nhân phẩm của cô ấy, ba tin, nhưng con không tin. Vậy thì con vẫn nên liên lạc với nhà họ Diệp, tìm một cao thủ hình sự tiến hành điều tra đi. Nhà họ Diệp. Không cần nữa. Chuyện này không bàn thêm nữa. Lục Chính Quốc, ông đúng là thiên vị. Mẹ con Triệu Tuyết Mai thật đấy. Chuyện này cho qua cũng được. Nhưng tôi đề nghị hội đồng quản trị vĩnh viễn bãi bỏ tư cách thừa kế của Lục Thiên Kiệt. Cái gì? Bãi bỏ quyền thừa kế? Lục Thần, không được làm loạn. Nếu ba không đồng ý, con vẫn sẽ liên lạc nhà họ Diệp, bắt đầu điều tra chuyện con giết mẹ kế nhỉ. Lục Thần à, con phải học cách thấu hiểu. Hiện tại tuổi của con vẫn còn quá nhỏ, căn bản không thể kế thừa và quản lý tập đoàn, cho nên bà muốn bồi dưỡng Thiên Kiệt, cũng là muốn sau này cho con cả đời vinh hoa phú quý. Lục Thiên Kiệt anh ta chỉ biết ăn chơi hưởng lạc, có tư cách gì mà kế thừa? Con thấy huấn luyện một con chó cũng giỏi hơn anh ta. Lục Thần, cậu ở sau lưng bịa đặt sỉ nhục tôi như vậy, chẳng phải quá đáng lắm sao? Ở đây ai mà không biết, 2 năm nay Thiên Kiệt mang lợi nhuận cho tập đoàn ít nhất 300-400 triệu tệ. Còn Lục Thần cậu chỉ biết khóc lóc. Cái gọi là lợi nhuận của các người là cắt xén tiền lương, giảm phúc lợi nhân viên sao? Thì đã sao? Còn hơn cậu cầm 3 tỷ tệ tiền mặt phu nhân để lại, đi chơi chứng chỉ quỹ, thua sạch sành xanh. Loại người như vậy căn bản không xứng nắm giữ tập đoàn. Ông nói cái gì?
Thua sạch 3 tỷ. Công ty mà giao cho người như vậy chỉ sợ phút chốc là phá sản. Hiện giờ tập đoàn đang gặp phải khủng hoảng chuỗi vốn. Nếu có 3 tỷ tiền mặt đó chắc chắn có thể bù đắp lỗ hổng. Người thừa kế đâu phải trò trẻ con. Một đứa bé 7 tuổi muốn kế thừa tập đoàn Lục Thị, chẳng phải quá nực cười sao? Tôi cho rằng vẫn là Thiên Kiệt phù hợp nhất. Nghe thấy chưa? Lục Thần, Thiên Kiệt làm người thừa kế, đó là mong đợi của mọi người. Cậu chỉ là một đứa trẻ, lấy gì mà so sánh với thiếu gia Thiên Kiệt. Này ông già, vừa nãy đánh ông chưa chừa à? Long Tam, dạy dỗ ông ta cho tôi. Chủ tịch, ngài phải làm chủ cho tôi. Đủ rồi. Lục Thần, hiện tại tập đoàn đang đối mặt khoản thiếu hụt 7 tỷ tệ để cứu mạng, đang lúc cần tiền gấp. Mà con không chỉ tiêu sạch 3 tỷ mà còn đánh lãnh đạo cấp cao. Con đúng là vô pháp vô thiên. Đúng vậy. Phó tổng Chu chỉ nói vài câu công bằng, cậu đã cho người trả thù ông ấy như vậy. Cậu có coi các cổ đông ra gì không? Cậu làm như vậy có phải quá đáng quá rồi không? Lục Thần, đây là hội đồng quản trị, không phải nơi cậu ăn vạ làm loạn như nhà trẻ. Một đứa bé 7-8 tuổi phá phách của cải thì thôi đi, tâm địa còn độc ác như vậy. Nếu để loại người này ngồi vào vị trí thừa kế thì những cổ đông nhân viên chúng ta làm sao còn sống yên ổn được? Chủ tịch, nếu để Lục Thần kế thừa tập đoàn, chúng tôi nhất định rút vốn. Rút vốn. Chúng tôi muốn rút vốn. Rút vốn. Rút vốn. Rút vốn. Ngồi xuống. Chủ tịch đã ngồi rồi. Lục Thần, con thấy rồi chứ, với năng lực của con căn bản không thể quản lý tập đoàn. Con nghe cha khuyên một câu, vẫn nên về học mẫu giáo đi. Các người muốn tôi từ bỏ, vì sao chứ? Cậu đã tiêu sạch 3 tỷ tệ rồi, còn tư cách gì mà kế thừa? Đúng là thiển cận. 3 tỷ này tôi không những không lỗ mà còn lời lớn. Lục Thần này không những không lỗ mà còn kiếm được tiền. Trẻ con biết chơi chứng khoán sao? Cậu tưởng kiếm tiền trên thị trường dễ như uống nước à? Cậu kiếm cái gì chứ? Chỉ số IS cậu all in với đòn bẩy gấp 10 đã rớt hơn 8 điểm rồi. Cậu cháy sạch tài khoản rồi. Lục Thần, tôi biết cậu rất muốn độc chiếm quyền thừa kế, nhưng nói dối lừa lọc thì không đúng đâu. Lừa anh à? Anh xứng sao? Nói thật cho anh biết, tôi kiếm được 6 tỷ tệ rồi. Cậu kiếm được 6 tỷ á, sao không thêm một số không nữa, nói kiếm được 60 tỷ đi, dù sao khoác lác cũng không đánh thuế. Lục Thần, bình thường cậu lừa tôi, anh đây rộng lượng, không chấp nhận với cậu. Nhưng những cổ đông ngồi đây là những người thế nào? Cậu coi họ là kẻ ngốc sao? Nói như vậy nghe được à? Lục Thiên Kiệt, anh không tự soi gương xem lại mình đi. Anh là cái thá gì? Cũng đáng để tôi lừa sao? Còn ở đó bôi nhọ tôi. Long Tam, ấn anh ta xuống đất, đánh một trận đi. Dừng tay. Lục Thần, hiện tại tập đoàn đang đối mặt với khoản nợ 7 tỷ tệ để vượt nạn. Con không giúp được gì, còn ở đây âm ỉ ra hệ thống gì? Chẳng phải chỉ 7 tỷ tệ sao? Chút tiền lẻ thôi. Tiền lẻ. Lục Thần, cậu có thể đừng khoác lác nữa không? Cậu làm mất mặt chủ tịch Lục quá rồi. Cô cũng dám bôi nhọ tôi. Chủ tịch, ngài xem cậu ấy kìa. Lục Thần, con quá đáng rồi. Con quá đáng chỗ nào hả ba? Chẳng phải thiếu 7 tỷ sao? Con chỉ cần một cuộc điện thoại sẽ có người mang tới cho ba. Bắt đầu thu lưới, bán hết hàng đi. 5 phút sau, tôi muốn nhìn thấy thẻ ngân hàng có số dư 7 tỷ được đưa tới trước mặt tôi. Lục Thần, cậu buồn cười quá. Cậu giả vờ diễn kịch, cũng diễn cho trọn bộ. Còn 5 phút nữa chứ. Mang 7 tỷ tiền mặt tới á. Lục Thần à, cậu tưởng mình là mấy in tiền sao? Muốn in bao nhiêu thì in bấy nhiêu. Nằm mơ cũng không mơ kiểu đó. Lục Thần, cậu biết 7 tỷ tệ là như nào không? Khoác lác cũng đừng dám khoác thế. Nhìn anh kìa,
Chỉ 7 tỷ đã dọa anh rồi. Đúng là thiển cận thật. Tôi thiển cận. Được, đã nói tới mức này rồi. Hôm nay nếu cậu không lấy ra được 7 tỷ thì sao? Đúng vậy, nếu cậu không lấy ra được thì sao? Cậu định làm thế nào? Rất đơn giản. Nếu cậu không lấy ra được 7 tỷ thì phải xin lỗi tất cả mọi người có mặt. Hơn nữa, từ nay rút khỏi quyền thừa kế nhà họ Lục. Thiên Kiệt thiếu gia vẫn quá lương thiện rồi. Chỉ xin lỗi miệng chẳng phải quá hời cho nó sao? Phải bắt nó trước mặt mọi người quỳ xuống dập đầu xin lỗi. Ông già này còn dám cãi lại sao? Long Tam, đủ rồi. Lục Thần, cậu có dám cược không? Cược thì cược. Nếu tôi không lấy ra được 7 tỷ, tôi sẵn sàng dập đầu xin lỗi tất cả mọi người ở đây và vĩnh viễn rút khỏi quyền thừa kế. Nhưng nếu tôi lấy ra được, nếu mày thật sự lấy ra được, tao sẽ xin lỗi và rút khỏi quyền thừa kế nhà họ Lục. Chưa đủ, anh vốn dĩ đã không có tư cách thừa kế, sao có thể đem thứ anh vốn không có ra cá cược? Tôi muốn từ nay về sau mỗi lần gặp tôi đều phải quỳ xuống dập đầu. Ván cược này anh dám cược với tôi không? Có gì mà không dám? Được, vậy thì chờ đó mà quỳ xuống dập đầu đi. 7 tỷ tệ tới rồi. Thiếu gia Lục Thần, 7 tỷ tệ tới rồi. Thấy chưa, Lục Thiên Kiệt, 7 tỷ tệ đã bày ở đây rồi. Còn không mau dập đầu gọi tôi là ba đi. Lên. Nói bậy nói bạ. Mày tùy tiện cầm thẻ ngân hàng nói bên trong có 7 tỷ tệ thì là có 7 tỷ tệ thật à? Sao không nói có 10 tỷ luôn đi? Lục Thần, cậu còn dám cười nhạo Thiên Kiệt, thiển cận. Tôi thấy là cậu không biết trời cao đất dày thì có. Đủ rồi, Lục Thần, con quậy cũng đủ rồi. Bây giờ mau xin lỗi mọi người đi. Người nên xin lỗi không phải là các người sao? Con nói cái gì? Bắt chúng ta xin lỗi á? Ăn nói ngông cuồng. Lục Thần, tao thấy mày đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Đến lúc này còn diễn, còn muốn lừa dối. Chẳng lẽ mày cho rằng tất cả mọi người ở đây đều bị ngu sao? Chỉ bằng một tấm thẻ ngân hàng mà muốn lừa bọn tao? Các người chẳng phải là kẻ ngốc sao? Thằng nhóc con khốn nạn này, Chủ tịch Lục, ông dạy con kiểu gì vậy? Vậy thành ra thế này, đúng là làm mất mặt tập đoàn chúng ta. Còn không bao đuổi nó ra ngoài. Đuổi ra ngoài, đuổi ra ngoài, đuổi ra ngoài, đuổi ra ngoài. Được, được, được. Lục Thần, bây giờ tao sẽ vạch trần màn diễn vụng về của mày. Người đâu? Mang máy boss tới. Lục Thần, không phải mày nói trong thẻ này có 7 tỷ tệ sao? Quẹt thử đi, xem bên trong rốt cuộc có tiền hay không. Nếu không có thì quỳ xuống xin lỗi mọi người ngay. Thế nếu có thì sao? Nếu có, tao gọi mày là ba. Nếu anh đã muốn gọi như vậy thì tôi thành toàn cho anh. Số dư thẻ là 7 tỷ tệ. Không thể nào. Cái gì? Thật sự có 7 tỷ tệ? Không thể nào. Thật sự có 7 tỷ tệ? Thằng nhóc này chẳng lẽ đi cướp ngân hàng sao? Ngân hàng nào có 7 tỷ tệ tiền mặt cho cậu cướp chứ? Chẳng lẽ vì tiểu thiếu gia nhà họ Lục này thật sự là thiên tài chơi cổ phiếu? Xem ra tập đoàn Lục Thị chúng ta xuất hiện thần đồng chứng khoán nhí rồi. Tốt quá rồi. Tiểu thần à, 7 tỷ tiền mặt của con thật sự đã giải quyết được tình thế cấp bách của tập đoàn rồi. Đây là 7 tỷ của con, đâu phải của ba. Muốn thì tự mình kiếm đi. Ba muốn lấy cũng được thôi. Nhưng vị trí chủ tịch của ba phải đổi với con mới được. Lục Thiên Kiệt, 7 tỷ đã vào tài khoản rồi. Còn không mau quỳ xuống gọi ba đi. Không, tao không tin. Số tiền này chắc chắn là mày vay từ nơi khác.
Tiền của mày rõ ràng đã chơi chứng khoán lỗ sạch rồi mà. Mày không thể có 7 tỷ tệ được. Nếu anh có bản lĩnh thì tôi cho anh 5 phút đi vay 7 tỷ tệ đi. Tao không so đo với mày. Sao vậy? Xem ra anh còn muốn giở trò quỵt nợ sao? Tao không quỵt. Số tiền này nguồn gốc không rõ ràng nên tao không công nhận. Vậy sao? Anh không công nhận. Lục Thiên Kiệt, anh phải biết, bây giờ tôi chơi với anh là vì thấy thú vị. Nhưng nếu anh làm tôi cảm thấy nhàm chán. Long Tam, có mặt. Vay lại cho tôi. Lục Thần, con điên rồi sao? Con điên á, là con trai ngoan của ba không chịu nhận thua. Con cũng hết cách. Tao không nhận thua gì, rõ ràng là mày không có cách chứng minh nguồn gốc số tiền này. Ai biết tiền này của mày là vay hay là tự kiếm được. Nên ván cược của chúng ta không có hiệu lực. Đến lúc này rồi, anh còn cãi tôi. Long Tam, bắt anh ta quỳ xuống. Lục Thiên Kiệt, thiếu gia đây cũng không muốn vậy, nhưng anh cứ tự tìm đường chết. Đã cược mà không chịu thua, vậy thì hết cách. Thiếu gia này chỉ đành tự mình ra tay. Tôi hỏi anh, có gọi ba không? Tao chưa thua, tao không nhận. Được, được. Rốt cuộc anh có gọi ba không? Lục Thần, con quá đáng lắm rồi. Lục Thần, con quá đáng lắm rồi. Quá đáng? Con quá đáng chỗ nào? Là anh ta tự đòi cược. Đã cược thì phải chịu thua. Anh không thực hiện giao kèo còn trách con sao? Nhưng nó, dù sao cũng là anh trai của con, cùng chung huyết mạch với con. Con bắt nó gọi mình là ba. Con còn coi ba ra gì không? Anh ta gọi con là ba, con gọi ba là ba. Chúng ta ai tính phần đấy. Câm miệng cho tôi. Đồ không có gia giáo. Con đúng là làm mất hết thể diện nhà họ Lục. Con làm mất mặt nhà họ Lục. Chẳng phải chính tên kia dám cược không dám nhận mới là kẻ làm mất mặt nhà họ Lục sao? Còn nữa là hắn tự đòi cược. Con làm gì cũng chưa đến lượt ba quản. Con Long Tam, nó còn nhỏ không hiểu chuyện. Lẽ nào ông cũng không hiểu chuyện sao? Còn không mau thả Thiên Kiệt ra. Lúc bà chủ qua đời đã dặn tôi chỉ nghe lời một mình thiếu gia. Thiếu gia bảo tôi làm gì tôi sẽ làm như vậy. Chủ tịch, ông không có quyền can thiệp. Huống hồ chuyện này cũng không phải lỗi của thiếu gia. Ông Lục Thiên Kiệt, hôm nay anh cũng thấy rồi, không ai cứu được anh đâu. Rốt cuộc anh có gọi ba không? Ba. Khoan đã, tiền của Lục Thần có vấn đề. Sao không nói sớm? Tôi đã lỡ gọi rồi. Hôm nay thị trường chứng khoán biến động, nghi ngờ có thế lực nước ngoài cố ý thao túng thị trường. Người phụ trách Ủy ban chứng khoán cho biết sẽ điều tra nghiêm ngặt các giao dịch lớn trong hôm nay và phong tỏa nguồn tiền bất thường, đảm bảo quyền lợi nhà đầu tư không bị tổn hại. Phong tỏa tất cả nguồn tiền lớn bất thường của thị trường chứng khoán hôm nay đều đã bị phong tỏa. Nếu cậu nói tiền của cậu đến từ thị trường chứng khoán thì phải bị phong tỏa mới đúng. Trừ khi tiền của cậu không đến từ thị trường chứng khoán. Vậy nếu tiền của tôi đến từ chứng khoán thì sao? Thì phải bị phong tỏa. Bị phong tỏa rồi thì không tính. Không thể chứng minh số tiền đó là do cậu kiếm được. Đúng vậy. Lỡ thị trường có biến động, tiền của cậu biến mất trong chớp mắt thì sao? Đúng đúng đúng. Vụ cược này không tính. Chứng khoán đã bị phong tỏa rồi. Ai biết tiền đó là thật hay giả? Đúng vậy. Vụ cược này không có hiệu lực. Lục Thần, mày nghe thấy chưa? Vụ cược không có hiệu lực, tao không thua. Còn không mau thả tao ra. Lục Thần, còn không mau thả Thiên Kiệt ra. Thú vị đấy. Xem ra trò chơi này tôi phải từ từ chơi với các người rồi. Thả người. Lục Thần, chuyện hôm nay tao sẽ ghi nhớ cả đời. Qua hôm nay tao nhất định sẽ trả lại cho mày gấp bội. Câu đó nên dành cho chính anh. Bởi vì lần sau sẽ không còn may mắn như vậy nữa. Đi. Thiếu gia, sao chưa về nghỉ ngơi?
Ngày nào Lục thị chưa nằm trong tay tôi thì tôi không yên ổn ngày đó. Vậy bây giờ chúng ta... Tiền thì đã có rồi. Tiếp theo là cướp quyền. Đây là văn phòng của Lục Thiên Kiệt. Vâng, vâng, đúng vậy. Quản lý Dương, qua đây. Vâng, vâng, vâng. Đem toàn bộ đồ cá nhân của Lục Thiên Kiệt ném hết cho tôi. Đừng làm bẩn mắt tôi. Còn nữa, từ hôm nay trở đi, công việc của bộ phận dự án tập đoàn đều giao cho tôi. Nghe rõ chưa? Thiếu gia Thần, chuyện này e là không được đâu. Thiếu gia Thiên Kiệt là do lão gia đích thân bổ nhiệm làm giám đốc dự án. Tôi sao không có thể cái gì chứ? Lão gia có thể bổ nhiệm, tôi không thể bổ nhiệm sao? Tôi hỏi anh lần nữa, tôi có thể bổ nhiệm hay không? Đương nhiên là có thể. Thiếu gia Lục Thần là người thừa kế duy nhất của Lục thị. Cậu ấy không thể bổ nhiệm thì ai có thể bổ nhiệm? Còn không mau làm theo lời thiếu gia đi. Vâng. Ê này, cô đến đây làm gì? Đương nhiên là đến nương nhờ thiếu gia Lục Thần rồi. Cô nghĩ cô muốn theo là tôi sẽ nhận cô sao? Thiếu gia Lục Thần căn cơ trong công ty còn nông, chuyện lớn chuyện nhỏ trong công ty đều cần một người làm tai mắt, không phải sao? Được, xem biểu hiện của cô. Thiếu gia, đây là tài liệu nửa năm gần đây của bộ phận dự án, mời cậu xem qua. Ôi, suýt nữa quên mất chuyện này. Long Tam. Thiếu gia, có gì dặn dò? Ở địa chỉ này có một tòa nhà bỏ hoang. Ông xuống tầng hầm, lấy hết đồ ra cho tôi. Nhớ kỹ, chuyện này tuyệt đối đừng để người khác phát hiện. Vâng. Chính là chỗ này rồi. Phải nói là Tiểu Tuyết này tay nghề massage của cô ngày càng giỏi rồi. Cảm ơn thiếu gia khen ngợi. Thiếu gia, không ổn rồi. Tôi vừa nhận được tin tập đoàn Long Dương muốn mượn danh Đại Đô đốc Giang Châu vu khống tập đoàn Lục thị, muốn chúng ta khuất phục. Tập đoàn Lục thị e là đại nạn sắp tới rồi. Biết rồi, biết rồi. Thiếu gia, cậu không lo sao? Lục thị là tài sản cậu sẽ thừa kế. Nếu sụp đổ thì cậu chẳng còn gì nữa. Lo cái gì chứ? Tôi đã đoán trước rồi. Cứ yên tâm, Lục thị sẽ không sụp đổ đâu. À đúng rồi, mấy bức tranh hôm trước tôi bảo ông lấy, để ở đâu rồi? Đều ở trong thư phòng. Đi, đem bức thư này và một bức tranh trong đó gửi cho Đại Đô đốc Giang Châu. Chuyện này sẽ được giải quyết dễ dàng. Chỉ đơn giản vậy thôi. Chỉ đơn giản vậy thôi. Thiếu gia đây liệu sự như thần. Mau đi đi. Vâng. Kiếp nạn ở kiếp trước còn phải nhờ nhà ngoại mới có thể dẹp yên. Nhưng kiếp này tôi sẽ tự mình xoay chuyển cục diện, chuyển bại thành thắng. Không chỉ báo thù mà còn đưa tập đoàn Lục thị lên một đỉnh cao mới. Các người cũng nên nghĩ cách đi chứ. Nếu chuyện này không giải quyết, tập đoàn coi như xong rồi. Tập đoàn Long Dương đó thật quá đáng. Không phân đúng sai đã bôi nhọ chúng ta. Hay là chúng ta tìm người nói đỡ vài câu đi. Dù sao chúng ta cũng là tập đoàn lớn hàng đầu Giang Châu mà. Tìm ai bây giờ? Người ta là tập đoàn Long Dương, chống lưng là Đại Đô đốc Giang Châu. Trừ khi có kỳ tích xảy ra. Ê, thằng nhóc con, mày còn đến đây làm gì? Còn chưa đủ loạn sao? Đúng vậy, bây giờ là giây phút sống còn của tập đoàn. Sao? Cậu còn muốn nhân lúc này đến cướp quyền kiểm soát sao? Đồ chỉ biết gây rối, cút ngay. Tôi là người thừa kế của tập đoàn, tôi không thể đến sao?
Ai quy định tôi không được đến? Đồ chỉ giỏi bắt nạt người nhà, còn mơ đến cái ghế thừa kế à? Tao nói cho mày biết, bây giờ tập đoàn sắp phá sản rồi. Đến lúc đó mày chẳng còn gì cả. Chưa đánh đã sợ. Loại như anh mà muốn cầm lái Lục thị sao? Cậu có bản lĩnh thì giải quyết chuyện này đi. Lục Thần, tập đoàn đang có chuyện lớn xảy ra. Không phải lúc còn đứng đây tranh quyền đoạt lợi đâu. Nhìn các người sợ kìa. Chẳng phải chỉ là một đại đô đốc thôi sao? Nhìn các người đi, mặt mày hoảng hốt như sắp chết vậy. Im miệng, không được nói bậy. Mày có biết đại đô đốc là ai không? Đó là ông lớn Giang Châu, thần thông quảng đại lắm đấy. Thì sao chứ? Đối với tôi, chỉ là cơn sóng nhỏ xíu, phẩy tay một cái là giải quyết xong. Ôi chao, phẩy tay lại giải quyết được cơ à? Lục Thần, đừng tưởng cậu biết chơi cổ phiếu là có thể trời không sợ đất không sợ. Sao mâm nào cũng thấy ông vậy? Long Tam, làm theo quy trình đi. Còn dám phách lối à? Cho chừa này, cho chừa này. Một con tép triêu mà dám nhiều lần bất kính với chủ nhân. Sao loại như này vẫn còn ở đây? Tôi nói mà các người không nghe đúng không? Lục Thần, tập đoàn đang có chuyện lớn xảy ra. Không phải lúc còn đứng đây tranh quyền đoạt lợi đâu. Thiếu gia à, tôi cầu xin cậu đấy, đến nước này rồi, đừng gây chuyện nữa được không? Tập đoàn đang đối mặt với nguy cơ sống còn. Mọi người đều đang ở đây cùng nhau, nghĩ đủ mọi biện pháp giải quyết. Còn mày thì sao? Vừa vào đã đánh lãnh đạo cấp cao. Đứng đây khoác lác, trong mắt mày còn có chúng tao không? Tại sao tao phải để các người vào mắt chứ? Nhìn cái đám các người đi. Chút chuyện cỏn con cũng không giải quyết nổi, vậy mà còn dám hỏi tôi. Các người xứng sao? Cậu đúng là không biết xấu hổ. Lục Thần, tao thừa nhận mày đúng là rất giỏi kiếm tiền, nhưng đây là trò chơi quyền lực. Một thằng nhóc 7 tuổi như mày biết quyền lực là gì không? Tôi đúng là không hiểu, nhưng tôi hiểu một điều. Đừng ngồi chờ chết, ngồi đây than thân trách phận, chờ đợi cái gọi là kỳ tích. Lục Thần, cậu nói thì hay lắm, nhưng tai họa đến nơi rồi, chúng tôi còn cách nào nữa? Con thuyền lớn của nhà họ Lục kết cục sẽ chìm rồi. Cậu thích ngông cuồng đúng không? Vậy thì ngông thêm vài năm nữa đi, dù sao cũng chẳng ngông được mấy lần nữa đâu. Tôi ngông là có lý do của tôi. Nhìn đám các người đi, chút khó khăn nhỏ đã làm các người bó tay, vậy mà còn muốn chấn hưng công ty. Lục Thần, tao biết mày có tiền, muốn dùng tiền để lo lót, nhưng mày biết không, đại đô đốc là người công tư phân minh, dùng tiền không có tác dụng đâu. Đúng vậy, ông lớn như đại đô đốc Giang Châu, thân phận cao quý vô cùng, sao có thể vì một thằng nhóc như cậu mà thay đổi quyết định tha cho nhà họ Lục? Đừng nằm mơ nữa, tôi thấy mọi người nên bàn xem chia tài sản thế nào đi. Lục Thần, tập đoàn đang ở thời khắc sinh tử, đừng ở đây làm loạn nữa. Nghe ba một câu, về lớp học đi, ba đảm bảo với con, nhất định sẽ để lại cho con một phần tài sản. Xử lý sao rồi? Thiếu gia, đã giải quyết xong hết rồi. Các vị, vừa nãy chẳng phải các người muốn một kỳ tích sao? Con muốn nói gì? Bây giờ con có thể tặng cho các người một kỳ tích, chỉ cần một cuộc điện thoại của tôi. Đại đô đốc Giang Châu sẽ đích thân tới hỏi thăm tập đoàn. Rốt cuộc vẫn chỉ là một đứa trẻ khoác lác. Còn một cuộc điện thoại nữa chứ. Đại đô đốc Giang Châu sẽ lập tức tới công ty. Cậu nghĩ đại đô đốc Giang Châu là người hầu nhà cậu sao hả? Còn gọi là đến gây nữa chứ. Lục Thần, mày có biết đại đô đốc Giang Châu 5 chữ này nặng ký cỡ nào không? Đó là ông lớn thần thông quảng đại ở Giang Châu. Ngay cả bên ngoài của mày cũng phải kiêng dè đấy. Vậy mà còn một cuộc điện thoại là có thể gọi người ta tới. Đừng khoác lác nữa. Nếu tổ chức cuộc thi khoác lác giỏi, tôi thấy thiếu gia Lục Thần tham gia chắc chắn sẽ giành quán quân. Tôi từng thấy người khác khoác lác rồi, nhưng chưa thấy ai khoác lác như cậu. Cũng may đây là cuộc họp hội đồng quản trị kín, nếu không lời này mà truyền ra ngoài để đại đô đốc Giang Châu nghe được, không chừng sẽ tới hỏi tội tập đoàn họ Lục chúng ta. Được rồi Lục Thần, chuyện này cậu đừng gây sự nữa. Quyền lực của đại đô đốc không phải một đứa trẻ như cậu có thể tưởng tượng được đâu. Cậu mau đi đi. Đừng vội, tôi còn chưa gọi điện. Lục Thần à, Lục Thần, mày đúng là biết diễn thật đấy.
Giờ còn giả vờ gọi điện nữa chứ. Mày nghĩ lần này tao sẽ tin mày sao? Đại đô đốc Giang Châu, mày không có tư cách gặp mặt đâu. Đúng vậy. Cậu coi chúng tôi là đồ ngốc à? Cậu có số điện thoại đại đô đốc không? Gọi đi, gọi đi. Alo, có phải đại đô đốc Giang Châu Lý Vạn Sơn không? Tôi là Lục Thần. Cho ông 5 phút. Lập tức tới tập đoàn Lục Thị. Nếu không, tự gánh hậu quả. Tôi là Lục Thần. Cho ông 5 phút. Lập tức tới tập đoàn Lục Thị. Nếu không, tự gánh hậu quả. Rõ. Người đâu? Chuẩn bị xe. Mở toàn bộ lệnh hạn chế giao thông. Tôi phải tới tập đoàn Lục Thị trong vòng 5 phút. Một thằng nhóc 7 tuổi như cậu mà còn một cuộc điện thoại gọi đại đô đốc tới trong chớp mắt. Đại đô đốc thân phận cao quý thế nào chứ? Sẽ quen biết một thằng nhóc 7 tuổi như cậu sao? Một con tép riêu. Còn dám giới hạn 5 phút có mặt. Cậu đúng là tưởng mình ghê gớm lắm. Lục Thần, nếu cuộc điện thoại này là giả, bọn tao coi như mày đùa thôi. Người nhà sẽ không trách mày. Nhưng nếu cuộc điện thoại này là thật, mày đã phạm tội bất kính, là tội liên lụy cửu tộc đấy. Ngồi tù mục xương luôn. Đến lúc đó cả nhà họ Lục đều sẽ bị mày liên lụy. Lục Thần, nghe ba khuyên một câu. Tình hình bây giờ hoàn toàn không phải chuyện một đứa trẻ như con có thể tham gia. Con đừng làm loạn nữa. Ai đang làm loạn cơ? Nó vậy mà thật sự gọi đại đô đốc Lý Vạn Sơn tới rồi. Lục Thần vậy mà thật sự chỉ một cuộc điện thoại đã mời được đại đô đốc. Ai đang làm loạn cơ? Chẳng lẽ là Lục Thần đã vô lễ với đại đô đốc, chọc đại đô đốc nổi giận nên mới tới nhà họ Lục hỏi tội? Rất có thể là vậy. Với cái giọng điệu vừa nãy của nó trong điện thoại, đại đô đốc đập tan nhà họ Lục cũng dễ hiểu. Nhìn việc tốt mày làm đi. Nhà họ Lục vì mày sắp bị liên lụy rồi. Đại đô đốc, tôi là Lục Thiên Kiệt, con cả nhà họ Lục. Ngài có thể ghé thăm nhà họ Lục, thật sự khiến nhà họ Lục chúng tôi vô cùng vinh hạnh. Ngài yên tâm, thằng nhóc này làm ngài không vui, lát nữa tôi sẽ thay ngài dạy dỗ nó. Lục Thần, còn không mau qua đây, quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với đại đô đốc, xin được tha thứ. Nếu không, hôm nay không ai cứu được mày đâu. Đại đô đốc, ngài đang... Cậu chính là thiếu gia Lục Thần sao? Cậu chính là thiếu gia Lục Thần sao? Đúng, tôi chính là Lục Thần. Cậu bảo tôi tới tập đoàn họ Lục mục đích là đương nhiên là hủy bỏ việc bảo hộ của tập đoàn Long Dương, trả lại công bằng cho nhà họ Lục. Nhưng tiền đề là lời giải thích mà nhà họ Lục đưa ra phải khiến tôi hài lòng. Tiểu Thần, đừng làm loạn nữa, đều là người một nhà, cần gì phải giải thích. Đúng vậy. Lục thiếu gia, chuyện này cậu mau nói với đại đô đốc hủy bỏ kiểm tra tài chính của tập đoàn Lục Thị đi. Thế này đi, chuyện của nhà họ Lục cũng không liên quan tới tôi. Đại đô đốc, ông muốn xử lý thế nào thì cứ xử lý thế đó đi. Sao nào? Các người không phải nghĩ rằng có được sự che chở của tôi là chuyện dễ dàng đấy chứ. Nếu không phải nhờ lời đảm bảo của Lục Thần, từng người các người đều sẽ bị thanh toán. Đừng, ông đừng vậy, đừng. Tiểu Thần, rốt cuộc con muốn tập đoàn cho con lời giải thích gì? Rất đơn giản. Thứ nhất, đuổi việc ông già này ra khỏi công ty đi. Chủ tịch, ngài không thể sa thải tôi được. Bao năm qua, tôi vì tập đoàn tận tâm tận lực. Tôi vì tập đoàn làm trâu làm ngựa. Tôi đã bỏ ra vô số mồ hôi và công sức. Chủ tịch à, không thể sa thải tôi. Tiểu Thần, đừng làm vậy. Chu tổng bao năm nay đã cống hiến cho tập đoàn rất nhiều công sức, rất nhiều dự án đều không thể thiếu Chu tổng. Nếu đuổi ông ấy, chẳng khác nào chặt đứt một cánh tay của tập đoàn. Sao nào? Là con không có quyền quản lý tập đoàn, hay là tập đoàn không phải của con? Vậy đại đô đốc, ông cứ quyết định đi. Tiểu Thần, ba sa thải, ba sa thải. Chu Chính Anh, tôi tuyên bố anh bị tập đoàn sa thải. Chủ tịch, thấy chưa? Lục Thần này nói được làm được.
Nói sa thải loại như ông là sẽ sa thải. Cậu, tôi sẽ khiến cậu hối hận. Thứ hai, con muốn Lục Thiên Kiệt thực hiện giao ước. Ba, không sao. Giao ước. Đừng lo, tôi vẫn còn ác chủ bài. Mối thù này nhất định sẽ báo. Được. Tôi tuyên bố hủy bỏ vĩnh viễn tư cách người thừa kế tập đoàn họ Lục của Lục Thiên Kiệt. Lục Thần là người thừa kế duy nhất của tập đoàn Lục Thị. Tiểu Thần, giờ con hài lòng rồi chứ? Thế vẫn chưa đủ đâu. Ba, giao ước giữa con và anh ta không chỉ có vậy, còn phải bắt anh ta quỳ xuống dập đầu với con, gọi con là ba nữa. Lục Thần, cậu đừng quá đáng. Ô hay, cái ông già này bị sa thải rồi mà còn vì chủ bất bình à. Lục Thần, nói cho cậu biết, phong thủy luân chuyển. Giờ cậu ngông không có nghĩa sau này cậu vẫn ngông. Tin hay không, lát nữa tôi sẽ bắt cậu quỳ xuống đất cầu xin tôi. Tôi quỳ xuống đất dập đầu cầu xin ông á. Đồ chó già lú lẫn mơ đẹp quá rồi đấy. Được, cứ chờ mà xem. Chủ tịch Lục, đại diện tập đoàn tài chính đã ở dưới sảnh tập đoàn, muốn cùng tập đoàn Lục Thị bàn chuyện ký kết thỏa thuận hợp tác để chốt tháng trước. Mau đi đón tiếp. Hợp tác này là tôi lúc trước tự tay kéo về, giờ lại sa thải tôi. Lục Thần, nỗi nhục này lát nữa tôi sẽ bắt cậu trả lại gấp bội, cứ chờ mà xem. Thảo nào Chu tổng nói lát nữa có thể báo thù, ra là mấu chốt ở đây. Là dám sa thải người hùng như Chu tổng. Lần này tôi có thể nhân cơ hội làm khó dễ. Lục Thần, mày xong rồi. Mày đã gây họa lớn cho tập đoàn Lục Thị. Hợp đồng giữa tập đoàn Lục Thị và tập đoàn Bảy Nước là do Chu tổng đích thân đàm phán. Giờ lại sa thải người phụ trách dự án này và công thần của công ty chúng ta. Mày đúng là tự chặt tường thành. Đúng vậy, Thiên Kiệt nói không sai. Hợp tác dự án này Chu tổng cực kỳ quan trọng. Không có ông ấy, dự án này không xong đâu. Nghe nói dự án hợp tác này nếu đàm phán thất bại, tiền bồi thường vi phạm là 30 tỷ tệ đấy. 30 tỷ á? Tập đoàn giờ thế này lấy đâu ra 30 tỷ? Lục Thần, còn không mau quỳ xuống dập đầu xin lỗi Chu tổng, cầu xin ông ấy tha thứ, và còn phải cho Chu tổng chức cao lộc hậu. Nếu không, tập đoàn vì quyết định bừa bãi của mày mất 30 tỷ tệ, bồi thường cho tập đoàn Bảy Nước đấy. Vừa rồi cậu chẳng phải rất ngông sao? Gọi tôi là chó già, còn ép tôi bị sa thải. Giờ quỳ xuống xin lỗi mà muốn tôi quay lại dự án à? Không, mới đẹp thật đấy. Ý của Chu tổng là đương nhiên là phế truất cậu ta. Loại người này không xứng làm người thừa kế duy nhất của tập đoàn Lục Thị. Tôi thấy ông đúng là ăn đòn mà không nhớ. Sao? Còn muốn mạnh mờ mà. Tôi nói cho cậu biết, chuyện này ngoài tôi ra không ai làm được hết. Chu tổng nói đúng. Chu tổng thông thạo 7 thứ tiếng, năng lực phi phàm, lại làm việc ở tập đoàn mấy chục năm. Hợp tác dự án này không có ông ấy thật sự không được. Dự án hợp tác này vốn dĩ là do Chu Chính Anh tự mình đàm phán. Tập đoàn Phúc không tìm được ai quen thuộc dự án này hơn. Hợp tác vội vàng sẽ dẫn đến thất bại. Bồi thường 30 tỷ tiền mặt cho tập đoàn Bảy Nước. Đúng vậy, cậu ta sa thải ông ấy. Giờ muốn mời người ta quay lại, phải đích thân cậu ta đi mời. Đại đô đốc, nếu ông không vội, có thể ở lại xem một vở kịch hay. Đương nhiên rồi, thiếu gia Lục Thần. Tài liệu tập đoàn Long Dương tham ô nhận hối lộ, cậu đã chuẩn bị xong chưa? Yên tâm, lát nữa sẽ giao cho đô đốc. Tập đoàn Long Dương thật quá đáng, lại dám lừa tôi. Đến lúc đó tuyệt đối không tha cho họ. Lục Thần, còn đứng ngay ra làm gì? Còn không mau quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với Chu tổng, cầu xin tha thứ đi. Không, chỉ vậy thôi chưa đủ. Chủ tịch, tôi thấy là Lục Thần, thằng nhóc 7 tuổi này làm việc ngu xuẩn lỗ mãng, căn bản không xứng làm người thừa kế tập đoàn Lục Thị. Ông không phế trước nó, tôi sẽ không quay lại tập đoàn tiếp quản dự án này. Chu Chính Anh, ông đang uy hiếp chủ tịch đấy à? Ông đúng là quá ngông cuồng rồi. Tôi ngông thì sao nào? Chuyện này chỉ tôi làm được, các người đều phải cầu xin tôi. Ông già ảo tưởng cũng đủ ngông đấy. Long Tam, đồ chó già này
Hết lần này tới lần khác vô lễ với tôi. Ông thấy nên làm thế nào? Đương nhiên là thay thiếu gia dạy dỗ hắn ta. Vậy còn đứng đây ra làm gì? Long Tam, ông phải nghĩ cho kỹ. Ông làm vậy là tội nhân của tập đoàn Lục Thị đấy. Lục Thần, cậu còn không quỳ xuống cầu xin tôi. Đúng là một đám hề nhảy nhót. Tôi còn cần cầu xin ông mà. Tôi cầu xin cái con khỉ. Chuyện này tôi giải quyết dễ ợt. Để tôi xem cậu giải quyết kiểu gì. Nói trước cho cậu biết, lần đàm phán với tập đoàn 7 nước này ảnh hưởng sâu rộng. Nếu đàm phán này thất bại, đầu tư tương lai của cả Giang Châu đều sẽ bị ảnh hưởng. Đến lúc đó, không chỉ đơn giản là bồi thường 30 tỷ đâu. Lục thiếu gia, không được thì xin lỗi cái ông họ Chu kia đi. Có tôi ở đây, ông ta không dám làm gì đâu. Yên tâm đi đại đô đốc. Ông cứ xem kịch cho hay. Có tôi ở đây, những chuyện này không thành vấn đề. Lục Thần, mày bớt khoác lác đi. Một thằng nhóc 7 tuổi, biết 7 thứ tiếng là gì không? Hả? Mày lấy gì để đi đàm phán với đại diện 7 nước đây? Chính là đàm phán với tập đoàn 7 nước, bỏ qua yếu tố kỹ thuật không nói. Chỉ riêng ngôn ngữ cũng phải biết ít nhất 7 thứ tiếng. Lục Thần, tôi thừa nhận trước đó cậu đúng là gây chấn động. Nhưng trước thực lực thật sự, cậu cũng chỉ có nước quỳ xuống cầu xin. Biết điều thì mau quỳ xuống trước Chu tổng, dập đầu xin lỗi, cầu xin tha thứ. Đừng cố chấp nữa. Đến lúc đó lại gây họa lớn cho Lục Thị và Giang Châu. Ồn ào quá. Long Tam, hai người bọn họ lắm mồm vậy. Ông còn đứng ngây ra làm gì? Vừa rồi không bảo ông đánh sao? Lục Thần, cậu không cầu xin Chu tổng, đời tập đoàn phá sản rồi, mày sẽ chẳng còn gì cả. Lục Thiên Kiệt, anh hiểu gì về thiên tài nào? Hôm nay thiếu gia đây sẽ cho anh biết những việc anh cho là không làm được trước mặt tôi chỉ là mấy trò vặt vãnh. Được, một thằng nhóc như mày, mày đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Chuyện này xem sau này mày xử lý thế nào. Nhà họ Lục có ý gì? Tôi bay từ xa tới đàm phán hợp tác với các người, không ra đón tôi thì thôi, còn để tôi chờ ở đây lâu như vậy. Rõ ràng các người không coi chúng tôi ra gì. Ngài William, ngài bớt giận. Thật sự là tập đoàn xảy ra chút chuyện. Ông là ai? Chu Chính Anh đâu? Gọi Chu Chính Anh ra cho tôi. Chuyện này... Thật sự xin lỗi, ngài William. Tôi đã bị tập đoàn Lục Thị sa thải rồi. Dự án hợp tác này tôi không theo nữa. Bị sa thải rồi sao? Về tập đoàn Lục Thị, để ai nói chuyện hợp tác với tôi đây? Một thằng nhóc con. Tập đoàn Lục Thị lại để một thằng nhóc con nói chuyện hợp tác với tôi sao? Các người đang đùa giỡn với chúng tôi à? Đây đúng là sự sỉ nhục với chúng tôi. Thằng nhóc này đã đi mẫu giáo chưa? Nó hiểu cái gì chứ? Một thằng nhóc cộng trừ nhân chia còn không biết, mà bảo nó đến nói chuyện hợp tác với chúng tôi sao? Các người quá đáng thật đấy. Thấy chưa Lục Thần, mày đúng là làm mất sạch thể diện của tập đoàn Lục Thị. Còn không mau xin lỗi Chu tổng đi, rồi từ bỏ quyền thừa kế, cầu xin Chu tổng tha thứ, nhường vị trí lại cho Chu tổng. Nói chuyện hợp tác với họ là phải nhìn vào lợi thế, chứ chẳng liên quan gì đến tuổi tác của tôi. Tiểu Lưu à, phải nghe lời đấy. Lần này tập đoàn 7 nước đến Giang Châu bàn hợp tác. Lúc cậu phiên dịch phải thêm thắt một chút, như vậy mới khiến Chu Chính Anh tôi thêm phần công lao. Đến lúc đó tôi nhận được thưởng, đương nhiên sẽ không thiếu phần của cậu. Chuyện cậu tham ô 15 vạn tệ tiền công quỹ của công ty, hóa đơn vẫn đang ở chỗ tôi đấy. Tôi tuyệt đối trung thành với Chu tổng. Chu tổng bảo làm thế nào, tôi sẽ làm thế đó.
Nước cờ đã chôn từ trước, không ngờ lại dùng vào lúc này. Lục thần, hôm nay dù cậu có bản lĩnh đến đâu, cũng khó thoát khỏi lòng bàn tay tôi. Thiếu gia đây là thiên tài trên thế giới này, không có chuyện gì tôi không làm được. Cái tập đoàn 7 nước nhỏ bé kết người, dám ngông cuồng ở đây sao? Phiên dịch này sao vậy? Chẳng lẽ là do lão già kia sai khiến sao? Thú vị đấy, tôi muốn xem thử hôm nay các người có thể dở ra trò gì. Được, để xem thằng nhóc cậu thiên tài đến mức nào. Nào, đưa tài liệu đây. Không phải cậu nói mình là thiên tài sao? Phiên dịch nội dung trên tài liệu này cho tôi nghe. Nếu cậu có thể hiểu được, tôi sẽ đồng ý hợp tác với tập đoàn các người. Hơn nữa sẽ không truy cứu chuyện các người sỉ nhục chúng tôi trước đó. Nhưng mà nếu cậu không dịch ra được, thì đó chính là sự sỉ nhục đối với tập đoàn chúng tôi. Tất cả các người phải quỳ xuống cầu xin tha thứ. Ngài William nói rồi, những tài liệu dự án này nếu cậu hiểu được thì có thể tiếp tục bàn hợp tác. Nhưng nếu cậu không hiểu thì phải dập đầu xin lỗi. Tất cả đại diện tập đoàn có mặt tại đây. Hơn nữa nhượng lại 30% cổ phần của tập đoàn Lục Thị. Phiên dịch Lưu, anh chắc chứ? Ông ta nói như vậy thật sao? Đúng vậy, ông ấy đúng là nói như vậy. Chu tổng, những tài liệu này ông xem có hiểu không? Đây đều là tài liệu cốt lõi về kỹ thuật của dự án, rất khó hiểu. Bên trong bao gồm rất nhiều kiến thức vật lý và nhiệt động học. Dù là người như tôi, có hơn 10 năm kinh nghiệm, nếu không mất 2 ngày nghiên cứu, thì không thể hiểu rõ. Lục thần, mày còn giả vờ gì nữa? Chu tổng cũng nói rồi, ngay cả người như ông ấy, một lãnh đạo cấp cao trong ngành có mấy chục năm kinh nghiệm mà không thể hiểu nổi tài liệu này trong chốc lát. Thằng nhóc như mày, sao có thể hiểu được? Còn không mau quỳ xuống, dập đầu xin lỗi đi, cầu xin tha thứ của đại sứ tập đoàn 7 nước. Đúng vậy, ai gây ra rắc rối thì người đó tự giải quyết. Một đứa trẻ như cậu mất mặt, còn hơn là tập đoàn Lục Thị phải nhượng cổ phần. Lục thần, chuyện do con gây ra. Bà yêu cầu con lập tức dập đầu xin lỗi đại sứ để dàn xếp việc này. Ba chắc chứ? Những tài liệu này con không hiểu sao? Ngay cả Chu Chính Anh trong chốc lát còn không hiểu nổi tài liệu này. Một đứa trẻ 7 tuổi có thể hiểu được gì chứ? Hôm nay để các người xem rốt cuộc tôi có thể hiểu được những tài liệu này hay không. Đây là bản vẽ thiết kế nguyên lý xử lý nước. Lục thần, mày không hiểu thì thôi, còn ở đây ăn nói bừa bãi. Mày thật sự nghĩ mình đoán trúng sao? Lục thần, cơm có thể ăn bừa, nhưng lời không thể nói bừa. Cậu ăn nói linh tinh, chọc giận người ta. Nếu cậu làm phật ý tập đoàn 7 nước, thì ảnh hưởng đối với tập đoàn Lục Thị sẽ vô cùng nghiêm trọng. Đủ rồi Lục thần. Bây giờ, tước bỏ thân phận người thừa kế tập đoàn Lục Thị của con. Giờ ba ra lệnh cho con lập tức quỳ xuống dập đầu xin lỗi đại sứ của tập đoàn 7 nước. Nếu không, đừng trách ba dùng gia pháp. Phiên dịch đi. Thiếu gia Lục của chúng tôi nói, đây là bản vẽ thiết kế nguyên lý lọc nước. Không ngờ thằng nhóc ngông cuồng tự đại như cậu lại cũng có chút năng lực đấy. Nói đi, sao câm rồi? Ngài William nói cậu trả lời đúng rồi, nhưng mà còn phải trả lời thêm vài phần tài liệu nữa. Đây là tài liệu giới thiệu thiết bị công nghệ lỗi thẩm thấu ngược. Thiếu gia chúng tôi nói đây là tài liệu giới thiệu thiết bị lọc nước. Cái tập đoàn rác rưởi như các người cầm mấy tài liệu rác rưởi gì thế này không thể lọt vào mắt của thiếu gia chúng tôi. Cái đồ ngông cuồng tự đại không chỉ trả lời sai mà còn dám sỉ nhục tập đoàn 7 nước chúng tôi. Ngài William nói cậu trả lời sai rồi và yêu cầu cậu bây giờ quỳ xuống trước mặt ông ấy dập đầu xin lỗi. Phiên dịch Lưu, anh chắc ông ta nói vậy chứ? Sao? Cậu còn muốn đe dọa phiên dịch Lưu sửa lời sao? Cậu không thấy ngài William đã rất tức giận rồi sao? Phiên dịch Lưu, tôi cho anh hai lựa chọn. Hoặc là anh tự nói rõ sự thật, hoặc là tôi cho anh ngồi tù 10 năm. Tôi chỉ dịch đúng theo nguyên văn của cậu thôi mà. Rất tốt. Ngài William, thật xin lỗi. Vừa rồi tôi nói là phần giới thiệu thiết bị về công nghệ lỗi chống thẩm thấu ngược, nhưng lại bị phiên dịch của tôi tự ý sửa bậy. Thậm chí còn khiêu khích ngài, khiến ngài chê cười rồi.
Vừa rồi tôi nói là phần giới thiệu thiết bị về công nghệ lỗi chống thẩm thấu ngược, nhưng lại bị phiên dịch của tôi tự ý sửa bậy, thậm chí còn khiêu khích ngài, khiến ngài chê cười rồi. Cậu biết nói tiếng Ý sao? Chỉ là chuyện nhỏ thôi. Lại dám lừa tôi không có mà. Còn dám nói không có. Lặp lại những lời anh vừa nói bằng tiếng Ý cho ngài William nghe một lần. Anh dám lừa tôi. Tên khốn này anh dám lừa dối một chuyện hệ trọng như vậy. Tôi sẽ băm anh ra trăm mảnh. Tôi không có, là ông ta. Đều là ông ta, sai tôi làm vậy. Anh đây là vu khống trắng trợn. Anh ta vu khống tôi. Anh ta vu khống tôi đó. Có vu khống hay không, trong lòng các người tự rõ. Ngài William, nếu anh ta đã nói ra kẻ chủ mưu phía sau, vậy tạm tha cho anh ta đi. Dù sao lần hợp tác sau của chúng ta vẫn phải để anh ta phiên dịch. Được, phiên dịch cho tôi đàng hoàng vào. Không thì tôi lấy mạng anh. Đây là công nghệ xuyên thấu màng plasma. Thiếu gia Lục nói. Đây là công nghệ xuyên thấu màng plasma. Đây là thiết bị kiểm tra hạt ô nhiễm. Đây là thiết bị kiểm tra hạt ô nhiễm. Chết tiệt. Lục Thần thằng nhóc đó học được từ khi nào tận 7 thứ tiếng. Cái này mà nó giải quyết được. Đáng ghét. Thằng nhóc 7 tuổi này còn khó đối phó hơn cả ma. Sao cũng không xử được nó. Hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ. Thần đồng nhỏ của tập đoàn Lục Thị các anh đúng là khiến người ta khó tin. Xin cáo từ. Ê, đứng lại. Tôi nói cho hai người đi chưa? Chuyện xong rồi. Chúng tôi ở lại đây làm gì? Đúng đó, thiếu gia thông minh như vậy. Chúng tôi ở lại đây cũng chẳng có ý nghĩa gì. Lục Thiên Kiệt, anh quên rồi sao? Kèo cược với tôi. Còn cả ông Chu chính anh. Chuyện của ông với tên phiên dịch đó giải quyết đã chứ. Ông còn muốn bỏ đi luôn sao? Còn muốn thế nào? Quỳ xuống cho tôi. Ôi tiểu thần à, hai đứa các con dù sao cũng là anh em ruột. Bà thấy chuyện này thôi bỏ qua đi. Ba, trước đây Lục Thiên Kiệt khinh thường sỉ nhục con đâu thấy ba nói vậy. Này con, chủ tịch Lục, đã cược thì phải chịu thua. Ông vẫn nên đừng can thiệp nữa thì hơn. Lục Thiên Kiệt, còn đứng ngay ra đó làm gì? Hôm nay không ai cứu được anh đâu. Rốt cuộc, anh có dập đầu gọi ba không? Ba! Vậy mới đúng chứ. Đại đô đốc, đến lúc đó, tài liệu tôi sẽ đưa đến phủ của ngài. Được. Ông bạn nhỏ Lục Thần. Ba, cảnh tượng cuộc họp hôm nay ba đều thấy rồi chứ. Thằng nhóc Lục Thần đó, trước mặt mọi người ép con quy xuống gọi nó là ba. Không chỉ là giẫm con xuống đất, mà còn giẫm cả thể diện của ba. Ba đương nhiên thấy. Nhưng Lục Thần làm vậy đúng là hơi quá đáng. Không chỉ vậy, nó chưa được ba đồng ý, đã ngang nhiên chiếm lấy vị trí giám đốc bộ phận dự án của tập đoàn, còn hoàn toàn đuổi con ra khỏi tập đoàn. Dù sao con cũng là con trai của ba mà. Giờ con ở trong tập đoàn không còn chút chỗ đứng nào. Cái gì? Còn có chuyện như vậy sao? Đúng vậy. Bây giờ cả tập đoàn đều là Lục Thần nắm hết mọi quyền lực rồi. Nó làm vậy đúng là quá đáng. Chút tình anh em cũng không nghĩ đến. Lại càng không có ba ra gì. Ai nói không phải chứ. Vậy ba sẽ sắp xếp cho con chức vụ quan trọng hơn. Con đến tập đoàn làm giám đốc bộ phận đầu tư. Ba muốn xem thử Lục Thần còn làm gì được nữa. Giám đốc bộ phận đầu tư. Cảm ơn ba. Ý cô là lão gia giao toàn quyền bộ phận đầu tư cho Lục Thiên Kiệt. Đúng vậy thiếu gia. Cái ông già này đúng là thiên vị Lục Thiên Kiệt thật. Tôi vừa mới đuổi anh ta ra khỏi bộ phận dự án, ông ấy đã cho anh ta nắm quyền ở bộ phận đầu tư. Thiếu gia, cậu thấy chuyện này
Nên xử lý thế nào đây? Chuyện này tôi biết rồi. Cô ở bộ phận đầu tư, mở rộng thêm vài tai mắt, giúp tôi theo dõi Lục Thiên Kiệt. Một khi hắn có bằng chứng phạm tội gì, lập tức báo cho tôi. Lục Tổng, đây là kinh phí hoạt động của cô, 5 triệu tệ làm việc cho tôi. Đương nhiên sẽ không thiệt. Cảm ơn thiếu gia. Vậy tôi... Ông già này... Ô thiếu gia Lục, cậu không thể vào, tránh ra. Ồ, tiểu thần à, sao con đột nhiên đến vậy? Lại đây ngồi đi. Con không thể đến sao? Ai quy định con không được đến? Được, đương nhiên được chứ. Con là người hùng của tập đoàn. Muốn đi đâu thì đi đó thôi. Ồ, vậy sao? Xem ra ba vẫn chưa quên nhỉ? Thế thì con thấy lạ thật. Con là người hùng của tập đoàn. Vừa mới sa thải Lục Thiên Kiệt. Ba đã sắp xếp cho anh ta vị trí giám đốc bộ phận đầu tư. Chẳng phải là tát vào mặt con sao? Tiểu thần à, biết tha thì nên tha. Huống hồ, hai đứa máu mủ ruột rà. Con không thể ép anh con đến chết chứ. Ép chết á? Con ép chết anh ta khi nào? Anh ta vốn không có tư cách thừa kế. Con sa thải anh ta, có gì sai sao? Dù gì thì nó cũng là người nhà họ Lục. Người nhà họ Lục ở tập đoàn giữ một chức vụ thì sao chứ? Vì sao con cứ luôn bám lấy anh con không buông? Con không thể bao dung sao? Con không đồng ý. Con không đồng ý cũng phải đồng ý. Ba mới là chủ tịch tập đoàn. Con chỉ là người thừa kế mà thôi. Ba cần làm gì? Chưa đến lượt con chỉ tay 5 ngón. Ôi, người hùng. Đúng là mỉa mai thật. Con... Quả nhiên không khác so với dự liệu của mình. Ông cụ vẫn giống như kiếp trước. Thiên vị Lục Thiên Kiệt. Xem ra mình phải tính sớm thôi. Lục thần này lại đi tìm ông cụ, muốn đuổi mình khỏi tập đoàn. Xem ra nó quyết diệt mình không thôi. Lục thiếu gia, đừng hoảng. Ông cụ chẳng phải không nghe nó sao? Nhưng chúng ta không thể để thằng oát con đó dắt mũi suốt ngày được. Lục thiếu gia, Lục thần sợ dĩ ngang ngược như vậy chẳng phải vì tập đoàn hiện giờ thiếu vốn, buộc phải dựa vào nó sao? Chỉ cần khiến nó mất khoản tiền đó, nó sẽ mất vốn liếng để xoay chuyển. Nhưng chúng ta phải làm sao mới khiến Lục thần lấy khoản tiền đó ra đây? Còn không đơn giản sao? Chỉ cần để ông cụ mượn hết tiền của Lục thần. Dù sao lỗ hổng của tập đoàn không chỉ có một vài chục tỷ đâu. Chiêu này của Chu tổng cao tay thật. Vào đi. Ba, đây là dự toán tài chính quý mới bộ phận tài chính vừa mới làm xong của công ty chúng ta. Trên đó cho thấy chuỗi vốn của công ty chúng ta còn thiếu hơn 20 tỷ tệ. Lỗ hổng vốn lớn như vậy, phải làm sao đây? Ba, Lục thần chẳng phải có tiền sao? Nó chỉ là thằng nhóc, giữ nhiều tiền vậy cũng vô dụng. Chúng ta có thể mượn tiền của nó trước, làm vốn lưu động, cũng hơn 7 tỷ đó. Vừa rồi vì chuyện của con, ba đã cãi nhau với nó rồi. Nó sao chịu cho mượn? Ba, Lục thần là người thừa kế duy nhất của công ty chúng ta. Nó không cho mượn, chúng ta có khối cách khiến nó phải cho mượn. Được, làm vậy đi. Tiểu thần con đến rồi. Ôi lại đây, ngồi đi nào. Ôi cái này. Không cần đâu nhỉ. Ôi khách sáo gì chứ. Con là người thừa kế duy nhất mà. Ngồi đi.
Đúng vậy thiếu gia, cậu muốn ngồi đâu, cứ tùy ý ngồi đó. Tương lai tập đoàn Lục Thị này đều là của thiếu gia. Đúng vậy, đúng vậy. Đối với tôi khách sáo vậy. Xem ra bữa tiệc này lại đầy âm mưu rồi. Hôm nay ba gọi con đến là có việc gì vậy? Chẳng phải tập đoàn gặp chút khó khăn sao, cần con giúp đỡ? Là thế này, tập đoàn xuất hiện lỗ hổng vốn 20 tỷ tệ. Con là người thừa kế của tập đoàn, con không thể mặc kệ được. Đúng đó, lần trước chơi cổ phiếu, chẳng phải cậu kiếm được 7 tỷ sao? Cậu lấy nó ra, cho tập đoàn vay, có thể giải quyết việc cấp thiết. Đúng, đúng, đúng. Tại sao tôi phải cho vay? Số tiền này đang nằm trong tay cậu cũng không để làm gì mà, cậu cho công ty vay. Có thể giúp công ty tai qua nạn khỏi. Màn kịch này là muốn lấy hết tiền của mình. Vừa hay, hôm nay tôi định chơi cổ phiếu, vậy thì dùng cổ phiếu để phá thế cục đi. Vô ích thôi. Tôi mang đi chơi cổ phiếu chẳng phải rất có ích sao? Lục Thần, trước đây con dựa vào may mắn thôi. Cổ phiếu thì không như vậy đâu. Vì vậy, con mau đem tiền cho tập đoàn vay đi. Con dựa vào may mắn á. Cậu chỉ dựa vào chút may mắn nhất thời kiếm được chút tiền thì nên biết đủ mà dừng lại đi. Dừng lại? Xem ra các người đúng là không biết thực lực của tôi. Mang máy tính tới đây. Hôm nay tôi sẽ cho các người thấy thế nào mới gọi là nhà đầu tư đích thực. Lục Thần, con đừng gây chuyện nữa. Trước mắt phải ưu tiên tập đoàn chứ. Lục Thần, công ty hiện đang phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt vốn trầm trọng. Cậu lại đem tiền đổ vào cổ phiếu. Có tiền nhàn rỗi thì mang đi chơi cổ phiếu, mà không quan tâm sống còn của công ty đúng không? Tôi có để tập đoàn trong lòng hay không? Đợi tôi kiếm được tiền rồi, sẽ lấy ra một phần tài sản, chia cho tập đoàn. Lục Thiên Kiệt, anh ở đây chỉ tay 5 ngón với tôi. Tôi cũng muốn hỏi anh đã đóng góp cho tập đoàn bao nhiêu tiền? Tôi đương nhiên là muốn cống hiến một chút. Chỉ là bây giờ trong tay tôi không có nhiều tiền như vậy thôi. Ồ, tôi hiểu rồi. Thì ra là một kẻ vô dụng. Cậu mua vào cổ phiếu Tiên Phong cho tôi. Chia lệnh xây vị thế 1 triệu lô. Lục Thần, cậu ích kỷ quá đấy. Cầm tiền đi mua cổ phiếu, cũng không chịu cứu công ty. Loại người như cậu còn có tư cách gì làm người thừa kế của công ty? Lục Thần, còn quá đáng rồi. Con như vậy là không coi sự an nguy của tập đoàn ra gì cả. Bà thấy là con không có tư cách làm người thừa kế của tập đoàn này. Đây là sự thể hiện của cậu sao? Đây là đầu tư đích thực à? Một mã cổ phiếu liên tục lao dốc. Lục Thần, cậu đúng là biết chọn thật đấy. Anh thì hiểu cái gì? Trợ lý Phương, tiếp tục gia tăng vị thế. Các lệnh nhỏ dưới 1 vạn lô nuốt hết cho tôi. Thiếu gia, hiện tại lệnh bán quá nhiều. Giá cổ phiếu đang trong xu hướng giảm. Chúng ta tiếp tục mua vào cũng không có tác dụng. Giá cổ phiếu không kéo lên được đâu. Bớt nói nhảm đi. Tôi bảo thế nào thì làm đúng như vậy. Vâng. Lục Thần, cậu đúng là điên rồi. Bây giờ đến kẻ ngốc cũng biết mã này đang lao dốc thảm hại. Cậu còn không ngừng ném tiền vào. Chỉ vì không muốn cứu công ty. Cậu đúng là bất chấp thủ đoạn. Đúng vậy, Lục Thần, cậu quá đáng rồi. Chủ tịch đang gặp khủng hoảng tài chính. Tập đoàn Lục Thị đang nguy cấp. Cậu tha để tiền lỗ sạch cũng không chịu cho tập đoàn vay. Thật ích kỷ. Lục Thần, cậu nhìn lại mình đi. Loại như cậu không nghĩ cho đại cục công ty. Cậu có tư cách gì làm người thừa kế? Tôi đề nghị phế bỏ vị trí thừa kế của Lục Thần. Loại người không có trách nhiệm như vậy không có tư cách làm người thừa kế của tập đoàn Lục Thị. Phế bỏ người thừa kế. Phế bỏ người thừa kế. Không ổn rồi. Lệnh mua ngày càng nhiều. Giá cổ phiếu đã xuống 10 tệ rồi. Không, bây giờ đã xuống 9,5 rồi. Vẫn đang giảm. Sắp rớt dưới 9 tệ rồi. Thiếu gia, hay là đừng mua nữa. Thấy chưa, tôi vừa nói rồi. Mã cổ phiếu này luôn trong xu hướng giảm. Cậu còn tiếp tục mua vào. Cậu muốn lỗ sạch số tiền này sao? Chẳng lẽ cậu có thù với đống tiền này à? Lục Thần, tôi khuyên cậu đừng cố chấp nữa. Cậu muốn chọc chủ tịch tức chết sao? Lục Thần, bà ra lệnh cho con dừng tay ngay. Chuyển tiền cho tập đoàn. Tập đoàn đang rất cần tiền. Tiếp tục mua cho tôi. Dưới 1 vạn lô quét sạch cho tôi. Mua tiếp đi. Dưới 1 vạn lô nuốt hết cho tôi. Lục Thần,
Cậu còn tiếp tục mua. Cậu đúng là đồ ngốc. Cậu còn chê lỗ chưa đủ nhiều sao, Lục Thần? Số tiền trước đó cậu kiếm được chỉ là do cậu may mắn thôi. Cậu còn tự tin như vậy, thật sự coi mình là thần chứng khoán à? Còn nói mình là thần chứng khoán. Thần chứng khoán cái gì chứ? Cậu đã lỗ bao nhiêu tiền rồi? Đúng là trò cười. Tôi còn tưởng cậu thể hiện thế nào, hóa ra là thể hiện cách lỗ tiền. Thiếu gia thần, đúng là mất mặt. Long Tam, còn đứng ngay ra đó làm gì? Tát miệng cho tôi. Lục Thần, cậu đã tiêu sạch toàn bộ tiền rồi. Cậu đúng là một tên phá gia chi tử chính hiệu. Cậu đúng là đồ ngốc. Anh biết cái gì chứ? Trợ lý Phương, tiếp tục mua vào đi. Chỉ cần là lệnh nhỏ dưới 1 vạn lô. Nuốt hết cho tôi. Vâng. Không ổn rồi thiếu gia thần. Trên mạng lan tin mà cổ phiếu này gian lận tài chính. Ủy ban chứng khoán sẽ tạm ngừng giao dịch để điều tra. Tăng vị thế, tiếp tục tăng. Cái gì? Cậu còn tăng vị thế? Cậu có hiểu tạm ngừng giao dịch là gì không? Cậu bị sao thế? Cậu nhất định phải lỗ sạch mới chịu à? Lục Thần, cậu có biết chơi cổ phiếu không? Cổ phiếu gian lận tài chính mà cậu không dám mua. Nếu cậu không muốn đem tiền cho tập đoàn Lục Thị vay thì nói thẳng đi. Cần gì phải lỗ sạch tiền, cậu ích kỷ quá. Lục Thần, còn mau dừng tay đi. Thiếu gia thần, chuyện này đừng lo lắng về điều đó. Họ đều là một lũ vô dụng. Thêm nữa cho tôi. Được lắm. Lục Thần, thậm chí cậu còn gọi mọi người là vô dụng. Tôi thấy cậu mới là kẻ ngốc. Sắp bị đình chỉ giao dịch rồi, cậu còn tiếp tục tăng vị thế, đúng là nực cười. Công ty niêm yết, hệ dính gian lận tài chính, không chết cũng phải lột một lớp da. Lúc này cậu còn muốn tăng vị thế. Nhóc con, cậu có biết chơi cổ phiếu không? Thiếu gia thần, đã xuống 8 tệ rồi, tiếp tục mua đi. Thiếu gia thần, đã xuống 7 tệ rồi, bổ sung, tiếp tục mua vào. Không ổn rồi thiếu gia thần, xuất hiện lệnh bán lớn 5 triệu lô đang đạp giá xuống. Cổ phiếu đã xuống 6 tệ rồi. Không, đã xuống 5 tệ rồi. Đáng đời. Tự làm, tự chịu. Chờ đúng lúc này, nuốt hết đi. Dốc sạch toàn bộ vốn cho tôi. Thiếu gia thần, đã theo lời cậu, 7 tỷ tiền mặt đã dùng hết sạch. Hiện nắm trong tay cổ phiếu Tiên Phong 8.460 triệu cổ. Giá vốn bình quân là 8,27 tệ. Tốt lắm. Ngồi chờ thu tiền thôi. Còn thu tiền gì nữa? Cậu bị người ta coi là kẻ đổ vỏ rồi. Chắc người bán đang ở nhà thắp hương tạ ơn cậu đấy. Thì ra đây là thần chứng khoán à? Thần chứng khoán lỗ nhiều nhất. Đúng là trò cười. Cổ phiếu đỏ rồi. Ôi lại rớt rồi. Lại đỏ rồi. Sao lại rớt nữa? Giá đang biến động mạnh. Không thể nào. Không phải chứ. Tăng rồi. Lên 6 tệ rồi. Không, 7 tệ rồi. Lên 10 tệ rồi. Lên 15 tệ rồi. Vẫn còn tăng điên rồi. Thiếu gia, thần chiêu rút củi đáy nồi này của cậu là pha thao túng vĩ đại nhất tôi từng thấy. Nhà đầu tư đều kéo trận. Cổ phiếu của chúng ta tăng điên cuồng. Mau, bán hết ra đi. Bán làm gì? Khó lắm mới làm được một ván làm giá. Sao có thể bán rẻ như vậy? Cứ để đạn bay thêm một lát. Thiếu gia thần, cổ phiếu bị đình chỉ rồi. Không đình chỉ nữa là họ phá sản đấy. Giờ nghe điện thoại đi. Nghe đi, nhớ bật loa ngoài. Alo, là cô Phương phải không? Lệnh cuối cùng 5 triệu là cô mua hết đúng không? Đúng vậy thì sao? Cô không có bản lĩnh lớn như vậy. Bảo người đứng sau nghe máy đi. Alo, xin chào. Tôi là bên bán khống vừa rồi. Chúng tôi nhận thua. Anh nói đi, các anh định giá bao nhiêu mới chịu giao chip? 20 tệ đi. Không thể nào. Vậy thì cá chết lưới rách. Anh Lục, anh cũng không muốn làm lớn chuyện nhỉ? Tôi cũng không biết anh lấy tin tình báo ở đâu. Nhưng chúng tôi tuyệt đối không dễ dàng bỏ qua vậy đâu. Được thôi. Vậy anh định trả bao nhiêu? 10 tệ. Anh đùa à? Ít nhất 19, 15, 16,5. Đừng nói nữa. Trợ lý Vương, 16,5. Toàn bộ. Bán hết ra. Vâng. Tôi không nhìn nhầm chứ. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi đã nhân đôi vốn rồi. Đúng là thần chứng khoán. Tập đoàn Lục Thị chúng ta có thần chứng khoán như vậy trấn giữ, chẳng phải sẽ cất cánh sao? Hai người các anh không phải nói tiền của tôi vô dụng sao? Tôi... Người đâu? Ấn bọn họ xuống đất cho tôi.
Tiểu thần, chúng tôi chỉ sợ cậu chơi cổ phiếu bị lỗ thôi, đều là vì tốt cho cậu. Chúng tôi là vì cậu. Cậu nghĩ xem, cậu là người thừa kế tập đoàn, lỡ đứt gãy dòng tiền phá sản, người thiệt hại lớn nhất là cậu mà. Các người cười nhạo tôi, sỉ nhục tôi, đều là vì tốt cho tôi sao? Đúng vậy, đều là nghĩ cho cậu thôi mà. Các người thật sự coi tôi là kẻ ngốc sao? Kẻ ngốc, kẻ ngốc, kẻ ngốc. Xem lần sau còn dám coi tôi là kẻ ngốc nữa không? Còn ông già này đúng là âm hồn không tan. Vừa nãy nói gì? Tôi thần chứng khoán cái khỉ á, phải không? Tôi không có. Còn cãi à? Cãi. Vậy mà còn cãi. Đám các người mặt dày đến mức làm tay tôi cũng đánh đến đau. Không hổ là người thừa kế của tập đoàn, cũng chỉ có con, có tài nguyên, có năng lực, quản lý tốt tập đoàn, dẫn dắt tập đoàn bay cao vươn xa. Tiểu thần à, con xem lần này kiếm được nhiều tiền như vậy có thể cho tập đoàn vay 10 tỷ không? Giúp tập đoàn vượt qua cửa ải tài chính này. Dù sao số tiền đó sau này cũng đều là của con mà. Lão hồ ly lại vẽ bánh cho mình nữa. Nếu không phải kiếp trước tôi đã hiểu rõ con người ông, thì tôi thật sự đã tin mấy lời ma quỷ của ông rồi. Bảo tôi cho tập đoàn vay tiền. Nhưng kiếp này tôi phải bày chiêu. 10 tỷ con đương nhiên có thể bỏ ra, nhưng chuyện vay tiền thì không cần. Gọi là đầu tư đi. Không phải, cái này con làm sao? Con đâu cần tập đoàn trả tiền cho con. Dù sao sau này tập đoàn cũng là của con. Bây giờ con đầu tư, nắm thêm một ít cổ phần, có gì sai sao? Cái này, vậy thôi bỏ đi. Các người cũng coi tôi là người ngoài, số tiền này không cần bỏ ra nữa. Ê, tiểu thần, bớt giận đi. Ba đồng ý với con, đồng ý còn không được sao? 10 tỷ, theo thông lệ đầu tư chiến lược, con là người thừa kế. 10 tỷ, giảm 20% cũng không quá đáng. Vậy thế này đi, 15% cổ phần. Ba thấy sao? Không thể, tuyệt đối không thể. 15% không thể cho cậu. Như vậy không được, chúng tôi cũng không đồng ý. Như vậy quá nhiều rồi. Đại thiếu gia Lục, cậu là người thừa kế tập đoàn Lục Thị, nên nghĩ cho công ty nhiều hơn chứ. Theo giá thị trường mà đầu tư đi. Cậu không thể làm vậy được. Nếu chê giá thấp, các người có thể tìm người khác đầu tư, không nhất thiết phải tìm tôi. Tiểu thần à, bớt giận đi, bớt giận đi. 15%, bà không thể cho con được. Thế này đi, bà cho 10%. 10% á? Thế này đi, 7 tỷ đầu tư, 10% cổ phần. Nếu còn không được thì khỏi bàn nữa. Ê, được, ba đồng ý. Đồng ý còn không được sao? Tiểu Triệu, đi soạn một bản hợp đồng đầu tư. Khoan đã, tôi muốn bản chính quy. Chúc mừng cậu trở thành cổ đông lớn thứ hai của tập đoàn. Cảm ơn ba đã bồi dưỡng. Lục Thiên Kiệt, anh cũng thấy rồi đấy. Tôi đã trở thành cổ đông lớn thứ hai của công ty. Đấu với tôi, anh có tư cách gì? Ây da chu tổng, đến nước này rồi, ông còn xem mấy thứ này làm gì? Có ý nghĩa gì đâu. Lục tổng, cậu cứ bị thằng nhóc đó bắt nạt như vậy, cậu không muốn báo thù sao? Tôi đương nhiên muốn rồi, nhưng vấn đề là bây giờ cậu ta đã là cổ đông lớn thứ hai của tập đoàn rồi. Chính vì bây giờ cậu ta là cổ đông lớn thứ hai của tập đoàn, chúng ta càng dễ báo thù hơn. Ý của anh là chẳng phải cậu ta luôn miệng nói tập đoàn do nhà họ Lục quyết định sao? Chúng ta cứ hạ thấp tài sản của tập đoàn, bán ra ngoài. Nhưng các cổ đông khác thì sao? Ây da, anh sợ cái gì? Lần này cậu ta gọi vốn, nhìn thì có vẻ thành công, nhưng cũng đã làm loãng cổ phần của các cổ đông khác rồi. Quyền lên tiếng của nhà họ Lục càng ngày càng cao. Chỉ cần chúng ta kính tiếng một chút, những người đó sẽ không tìm chúng ta gây phiền phức. Vậy bên lão gia thì sao? Lão gia thì sao chứ? Lão gia bao nhiêu năm nay có lần nào không thiên vị anh đâu, chẳng phải đều nghiêng về anh sao? Cho dù bị phát hiện, ông ấy cũng sẽ nhắm một mắt mở một mắt thôi.
Thiếu gia Lục Thần, tôi nhận được tin Lục Thiên Kiệt đang bán tài sản công ty với giá cực thấp, rồi đem phần lợi nhuận kiếm được lén chuyển sang một công ty liên kết đứng tên anh ta. Đây là đồng nghiệp chúng ta cài vào bộ phận đầu tư, vừa thu thập được chứng cứ. Tên Lục Thiên Kiệt này gan cũng lớn thật đấy, trộm tiền mà dám ngang nhiên như vậy. Thiếu gia Lục Thần, cậu tuyệt đối không thể để Lục Thiên Kiệt tiếp tục chuyển dịch tài sản công ty nữa. Đương nhiên rồi. Lão gia thiên vị Lục Thiên Kiệt, ai cũng biết. Mình cứ thế đi tìm ông ấy, chưa chắc ông ấy sẽ làm ra chuyện gì. Mình phải chuẩn bị 2 phương án. Được rồi, chuyện này tôi tự có chừng mực. Cô về báo cáo lại đi. Vâng. Long Tam, ông sao chép đóng chứng cứ đó một bản, rồi nhờ người chuyển sang bộ phận hồ sơ. Vâng. Còn tôi phải đích thân đi gặp lão gia. Ba, có người biển thủ tài sản công ty chúng ta. Chuyện quan trọng như vậy, ba nên quản chứ. Biển thủ tài sản tập đoàn, ai gan lớn vậy? Quản, tôi đương nhiên phải quản. Đây là Thiên Kiệt. Nó vậy mà dám chuyển dịch tài sản tập đoàn. Đúng vậy. Những thứ này đều là chứng cứ phạm tội của Lục Thiên Kiệt. Bán rẻ tài sản công ty, chuyển phần lợi nhuận vốn có sang một công ty đứng tên mình. Chuyện này nếu bị phanh phui ra, anh ta bị bắt 10 mấy 20 năm tù cũng còn là nhẹ. Thiên Kiệt đúng là to gan thật. Tiểu Thần, con yên tâm, ba nhất định sẽ nghiêm túc xử lý chuyện này, tuyệt đối không bao che. Vậy ba định xử lý thế nào ạ? Chuyện này, dù sao Thiên Kiệt cũng là anh ruột của con, hay là chỉ cảnh cáo nó một lần, sau này không tái phạm là được rồi. Ba, chuyện nghiêm trọng như vậy mà chỉ cảnh cáo thôi sao? Việc này là phạm pháp đấy. Nếu bị các cổ đông và nhà đầu tư biết được thì hậu quả khó lường. Được rồi, đuổi thẳng nó ra khỏi công ty. Tiểu Thần, con yên tâm, ta nhất định sẽ cho con một lời giải thích thỏa đáng. Có lời ba nói vậy, con yên tâm rồi. Ba, Lục Thiên Kiệt, con đúng là to gan, dám sau lưng ta chuyển dịch tài sản tập đoàn. Con có biết không, con đã bị Tiểu Thần nhắm tới rồi. Lục Thiên Kiệt, tất cả chứng cứ của con bây giờ đã bày ra trước mặt ba rồi. Bây giờ con lập tức cho ta một lời giải thích thỏa đáng, nếu không, không ai cứu nổi con đâu. Được. Ba, đồ vô dụng. Ba, con xin lỗi, là con không tốt, là con không nên bị tiền làm mờ mắt, là con quá ngu ngốc. Chuyển dịch tài sản tập đoàn, loại chuyện này con cũng không giấu nổi. Nhìn những tài liệu này đi. Hôm nay nếu không phải ta ngăn lại, con đã bị Lục Thần tống vào tù rồi. Vậy phải làm sao đây ba? Lục Thần bảo ta đuổi con ra khỏi tập đoàn, vĩnh viễn không được tuyển dụng lại. Không được đâu ba, con còn phải làm việc ở tập đoàn, con không thể bị sa thải. Ta đương nhiên biết. Nếu không đuổi con, Lục Thần nhất định sẽ đeo bám những chứng cứ này không buông. Đến lúc đó không ai cứu nổi con. Vậy bây giờ phải làm sao? Thế này đi, trả lại toàn bộ số tiền, trả hết tất cả. Ta sẽ giúp con tiêu hủy mọi chứng cứ phạm tội. Đến lúc đó coi như mọi chuyện chưa từng xảy ra. Cô nói cái gì? Cô bị sa thải rồi. Vâng, thiếu gia à, sáng nay tôi chỉ vì bước chân trái vào văn phòng trước mà cũng bị sa thải. Không chỉ vậy, cả phòng đầu tư đều bị thanh lọc hết. Những người tôi cài vào cũng toàn bộ mất việc. Còn những chứng cứ thì sao? Chứng cứ cũng đã bị tiêu hủy hết rồi. Được, lão gia, tôi mang chứng cứ cho ông xem, ông lại hốt sạch cả nồi của tôi. Ông cũng quá độc ác rồi đấy. Thiếu gia Thần, bây giờ chúng ta phải làm sao đây? Ê, đừng hoảng, tôi sẽ để các người khôi phục chức vụ. Long Tam,
đưa tôi đi gặp lão gia. Lần này tôi muốn xem ông ta còn giở được trò gì nữa. Đi. Ồ, Thiếu gia thần, sao vậy? Lại đến mách tội tôi à? Lục Thiên Kiệt, anh đúng là có bản lĩnh đấy. Vậy mà bây giờ vẫn dám tiếp tục ở lại tập đoàn kiếm cơm. Còn nói cái gì vậy? Tôi thấy rõ ràng là cậu vu oan hãm hại tôi. Tôi không hề chuyển dịch tài sản. Cậu lại cố tình tố cáo nói tôi dịch chuyển tài sản. Còn đúng là quyết tâm hại chết tôi mà. Là tôi vu oan hãm hại hay là các người tiêu hủy chứng cứ? Chuyện ghê tởm này ai làm? Trong lòng người đó tự rõ. Tôi rõ thì đã sao? Cậu có chứng cứ không? Lão gia đã nhổ sạch những người cậu sắp xếp. Cậu có chứng cứ thì làm được gì? Sao? Anh đắc ý lắm à? Cậu nói đúng rồi. Tôi chính là rất đắc ý. Nhất là khi tôi biết lão gia đã nhổ tất cả người cậu cài vào từng người một. Cảm giác đó sướng không tả nổi. Vậy sao? Thế thì tôi nói cho anh biết. Bây giờ anh sướng bao nhiêu, lát nữa anh sẽ khóc thảm bấy nhiêu. Nói mạnh miệng ai mà chẳng biết. Tôi nói thật cho cậu nghe, tôi đúng là đã tham tiền đấy. Cậu làm gì được tôi nào? Chỉ cần lão gia đứng về phía tôi, cậu cũng chỉ có thể trơ mắt nhìn, mãi mãi không làm gì được tôi. Vậy sao? Thế thì cứ chờ xem. Ba, đây là lời giải thích ba cho con sao? Giúp Lục Thiên Kiệt tiêu hủy toàn bộ chứng cứ, còn đuổi hết người trong dây chuyền của con. Lục Thần, con đang nói linh tinh gì vậy? Là con nói linh tinh hay là ba không dám thừa nhận? Lục Thần, ta biết con có thành kiến với anh trai con cũng không muốn nó ở lại tập đoàn. Nhưng điều đó không thể trở thành lý do để con vu khống anh mình. Ta có thể chịu trách nhiệm nói với con, anh con không hề tham ô một xu nào của tập đoàn. Không tham ô một xu. Vậy hôm qua con mang bao nhiêu chứng cứ đó là gì? Một xấp giấy lộn sao? Những cái gọi là chứng cứ của con, ta đã đích thân kiểm tra kỹ rồi. Toàn là chuyện bịa đặt vô căn cứ. Cái này là tài liệu xác minh của phòng đầu tư tập đoàn. Bên trong ghi chép chi tiết toàn bộ thông tin. Con tự xem cho kỹ đi. Con nói thật chứ cha. Cha đúng là che chở cho Lục Thiên Kiệt, kín kẽ không một kẽ hở. Lục Thần, con đừng cố chấp nữa. Chẳng lẽ con nhất định phải đấu với anh con đến mức một mất một còn sao? Bây giờ tâm tư chủ yếu của con nên đặt vào việc học, chứ không phải đấu đá nội bộ tập đoàn. Vào đi. Ồ, Tiểu Thần cũng ở đây à? Ồ, Tiểu Thần cũng ở đây sao? Cha thật sự muốn bảo vệ Lục Thiên Kiệt. Bảo vệ gì chứ? Ta là chủ tịch tập đoàn. Đối với mọi việc của tập đoàn đều công bằng công chính, không tồn tại chuyện thiên vị ai. Con đừng suy đoán ác ý về ta, cũng đừng tiếp tục vu khống anh con nữa. Lục Thần, tôi biết cậu ghen tị với Thiên Kiệt vì chuyện anh ấy làm giám đốc phòng đầu tư, nhưng đó cũng không phải lý do để cậu hắt nước bẩn chứ. Tiểu Thần à, chúng ta là anh em ruột. Ở trong tập đoàn nên giúp đỡ lẫn nhau, yêu thương lẫn nhau. Sao em đến điều đó cũng không hiểu vậy? Lục Thần, anh con nói đúng đấy. Phải đoàn kết yêu thương. Con nên học hỏi Thiên Kiệt cho tốt. Đừng suốt ngày mang bộ mặt khổ đại thù sâu như vậy. Làm nãy giờ hóa ra vụ tham ô của tập đoàn này nghe không giống do Lục Thiên Kiệt làm mà giống như do tôi vậy. Nếu cậu nghĩ vậy thì tôi cũng hết cách. Đúng vậy. Lục Thần từ chút lấy rắc rối. Cậu còn trách ai nữa? Ba, con hỏi lại ba lần nữa. Ba chắc chắn muốn bảo vệ Lục Thiên Kiệt. Lục Thần, con làm loạn như vậy làm gì? Đúng đó Lục Thần. Cậu suốt ngày miệng nói thiếu gia Thiên Kiệt tham ô tài sản tập đoàn. Vậy cậu lấy chứng cứ ra đi. Đừng chỉ biết hắt nước bẩn. Lục Thần, con cũng nghe rồi đó. Được, hôm nay nếu ba không đuổi anh ta thì con sẽ đuổi ba đó. Thằng nhóc, cậu không đùa tôi đấy chứ?
Cậu lại dám nói đuổi cả chủ tịch. Lục Thần, cậu muốn sa thải chủ tịch. Sao cậu không nói luôn là muốn lên trời, sánh vai cùng mặt trời đi? Lục Thần, tôi biết cậu ghen tị với thiếu gia Thiên Kiệt, nhưng cũng không đến mức ghen đến ngu ngốc vậy chứ. Lục Thần à, đừng làm loạn nữa. Ba là chủ tịch, không ai có thể sa thải ba đâu. Ba chắc chứ? Ba chắc. Vậy thì đừng trách con kích hoạt điều khoản 7.3 của thỏa thuận tài trợ vốn, đẩy tập đoàn vào chỗ chết. Lục Thần, bớt hù dọa đi. Điều khoản 7.3 của thỏa thuận tài trợ vốn là khi tập đoàn xảy ra vi phạm nghiêm trọng, nhà đầu tư có quyền ngừng giải ngân. Nhưng tập đoàn không có bất kỳ vi phạm nào, điều khoản này không thể kích hoạt. Lục Thần, cậu kích hoạt thỏa thuận, cậu lấy gì để kích hoạt? Cậu căn bản không có chứng cứ, cậu vẫn luôn vu khống tôi, cậu lấy gì để xử tôi? Vậy sao? Ủy ban chứng khoán 2 ngày trước đã thu thập toàn bộ chứng cứ khác. Bây giờ tôi chỉ cần gọi một cuộc điện thoại, Ủy ban chứng khoán có thể lập tức mở điều tra. Thì sao chứ? Cùng lắm chỉ là mở điều tra thôi. Chúng tôi không làm điều mờ ám, không sợ quỷ gõ cửa. Cậu không làm gì được chúng tôi đâu. Tôi còn chưa nói xong. Một khi mở điều tra, cho dù các người không vi phạm, tôi cũng có thể bất cứ lúc nào rút lại quyền cấp vốn. Nhưng tập đoàn, nếu mất hết vốn thì... Cậu, lòng dạ cậu thật độc ác. Cậu dám uy hiếp chủ tịch sao? Vậy nên, chủ tịch Lục, hôm nay là ông đuổi anh ta, hay là tôi đuổi ông? Vậy nên, chủ tịch Lục, lần này rốt cuộc là ông đuổi anh ta, hay là tôi đuổi ông đây? Lục Thần, còn dám uy hiếp ba? Con uy hiếp ba thì sao? Ba không tự xem mình đã làm gì à? Lục Thần, cậu thật là độc ác. Cậu lại dám lấy sống còn của công ty ra để uy hiếp chủ tịch. Cậu, đồ khốn. Tôi thấy cậu đã làm đủ chuyện xấu rồi. Long Tam, có mặt. Thiếu gia, xin dặn dò, đánh con chó này một trận trước. Lục Thần, cậu còn chút kính sợ nào không? Cậu lại dám ở trước mặt chủ tịch, trong phòng làm việc của chủ tịch, đánh anh mình. Lục Thần, đừng quá đáng. Quá đáng. Vừa rồi từng người các ông đổi trắng thay đen, sao không nói quá đáng? Vừa rồi từng người các ông hắt nước bẩn vào tôi, sao không nói quá đáng? Con, chủ tịch Lục, bây giờ tôi cho ông hai lựa chọn. Hoặc là ông đuổi anh ta, hoặc là tôi đuổi ông. Tự chọn đi. Con đừng ép ba. Ép ông thì sao? Ông tự chọn mà. Nếu không phải ông thiên vị Lục Thiên Kiệt, chuyện này cũng không đến mức này. Bớt nói nhảm, mau chọn đi. Đừng hòng. Vậy thì đừng trách tôi. Alo, trưởng khoa lý phải không? Tôi muốn đuổi. Ba đuổi là được chứ gì? Vậy mới đúng chứ. Mau soạn bản thỏa thuận miễn chức vĩnh viễn đó. Lục Thiên Kiệt, không phải anh nói có ông già chống lưng, tôi sẽ không đuổi được anh sao? Sao nào? Anh nhìn xem bây giờ tôi có đuổi được anh không? Một đứa con riêng hèn mọn cũng xứng đấu với tôi sao? Đi thôi, vâng. Đúng là quá coi trời bằng vung. Mày là đồ nghiệp chướng, đáng ghét. Dọn đi, dọn hết đi. Chỉ cần là đồ của Lục Thiên Kiệt ném hết ra ngoài cho tôi. Lục Thiên Kiệt à, Lục Thiên Kiệt, anh đã để tôi miễn phí chuyển nhà cho anh 2 lần rồi. Tôi không tin anh còn có thể bắt tôi chuyển lần thứ 3. Thiếu gia, thư ký Triệu tới rồi.
Thiếu gia thần, ồ, cô tới rồi. Trước đó tôi cũng đã nói, các cô nhất định sẽ được khôi phục chức vụ. Lát nữa cô đi tìm quản lý dịp binh nhân sự, sắp xếp lại cho mấy người cấp dưới của cô. Tôi đã dặn dò họ rồi. Thật sự, cảm ơn thiếu gia. Còn cô thì... Hiện tại phòng đầu tư cũng không có ứng viên phù hợp nào. Cô tạm thời giúp tôi quản lý phòng đầu tư đi. Ý của thiếu gia là tôi... Giám đốc phòng đầu tư, cảm ơn thiếu gia. Cảm ơn thiếu gia. Chỉ cần chịu làm việc cho tôi sẽ không bạc đãi người của mình. Xin thiếu gia yên tâm, tôi nhất định sẽ tận tâm tận lực vì cậu. Hết lòng cống hiến. Thiếu gia, văn phòng đã dọn xong. Tất cả đồ của Lục Thiên Kiệt đều đã bị dọn sạch. Đi, chúng ta qua xem văn phòng. Quả nhiên là nó. Kiếp trước nổi tiếng ở Giang Châu. Công trình bỏ hoang Vân Thành số 1. Sau này vì quy hoạch mà giá tăng điên cuồng. Kiếp trước, nghe nói có một thương nhân họ Lý đã sớm gom một lượng lớn đất ở đây. Kiếm trọn 40 tỷ tệ, chấn động cả Giang Châu. Nếu mình có thể gom trước một đợt ở đây. Lục Thiên Kiệt, cái đồ vô dụng đó, đưa phòng đầu tư cho anh ta cũng chỉ phí phạm. Cứ chờ xem, tôi sẽ đưa tập đoàn Lục Thị lên đỉnh cao thế nào. Giúp tôi điều tra xem khu vực gần Vân Thành có dự án nhà bỏ hoang nào có thể mua bán không, giá rẻ, đều có thể liên hệ thương lượng. Nhà bỏ hoang sao? Sao cậu đột nhiên muốn mua nhà bỏ hoang vậy? Cái đó cô không cần hỏi, cứ làm theo ý tôi là được. Vâng, thiếu gia. Thiếu gia, tôi đã làm theo dặn dò của cậu. Quả thật, có không ít công ty muốn bán, chỉ là công ty chúng ta hiện tại không có vốn nhàn rỗi. Không có vốn nhàn rỗi sao? Không thể dùng vốn lưu động mà. Lục, vốn lưu động tuyệt đối không được đụng vào. Đụng vào là chủ vốn của tập đoàn sẽ đứt gãy, công ty sẽ phá sản. Yên tâm, tôi tự có tính toán. Cái này... Khu này không tệ, tôi lấy luôn. Cái này cũng ổn, lấy. Cái này tôi cũng lấy. Cái này, tôi lấy hết. Khu này, còn cả khu kia nữa, tôi lấy toàn bộ. Thiếu gia, chuyện này là thật sao? Cậu không lừa tôi chứ? Lừa anh làm gì? Vài ngày nữa tập đoàn sẽ đến ký hợp đồng thu mua. Đến lúc đó sẽ chuyển tiền cho các anh. Cảm ơn ông chủ. Cảm ơn Tổng Giám đốc Lục. Hay là chúng tôi xin phép đi trước. Cuối cùng cũng bán được đống nhà xây dở đó rồi. Lần này chúng ta phát tài rồi, cuối cùng cũng thoát kẹt vốn. Này đây, đợi chút tôi đãi nhé. Không sai không về. Vẫn là tập đoàn Lục Thị hào phóng, nói thu mua là thu mua ngay. Đi. Thiếu gia thần, cậu điên rồi sao? Cậu dùng tiền lưu động của tập đoàn ôm 20 tỷ tệ nhà xây dở. Thế này chẳng phải tập đoàn phá sản sao? Phá sản? Còn lâu công ty chúng ta mới phá sản. À đúng rồi Long Tam, chuyện cậu và trợ lý Vương làm đến đâu rồi? Thưa thiếu gia, mọi việc gần xong rồi. Cổ đông Hoàng bên đó đã đồng ý. Bên trợ lý Vương cũng thu mua gần xong rồi. Tốt lắm. Tôi không muốn đến lúc tôi kiếm được bao nhiêu tiền mà tập đoàn lại không phải của tôi, biến thành áo cưới cho người khác. Đừng buồn nữa, thiếu gia Lục, uống chút rượu đi. Giờ tôi trắng tay rồi. Thiếu gia Lục, tin tốt cực lớn đây. Có tin tốt gì chứ? Này, tôi nói cho cậu biết, Lục Thần lần này xong đời rồi. Nó tiêu thật rồi, chết chắc rồi. Ông nói gì? Nó điên đầu rồi, cậu biết không? Nó tự ý sử dụng tiền lưu động của tập đoàn, ôm 20 tỷ nhà xây dở. Chuỗi vốn của tập đoàn bây giờ đã đứt gãy nghiêm trọng. Công ty sắp phá sản rồi. Cái gì? Tên ngốc này. Không đúng. Nếu tập đoàn phá sản, thì chẳng phải tôi cũng phá sản sao? Thế này mà gọi là tin tốt à? Không. Cậu quá coi thường tập đoàn Lục Thị rồi. Là 20 tỷ nhà xây dở, chứ không phải lỗ 20 tỷ. Chỉ cần tìm được một ngân hàng hoặc công ty chứng khoán cho vay xoay vòng, tập đoàn Lục Thị vẫn có thể miễn cưỡng chống đỡ. Ý ông là bất kể cuối cùng tập đoàn Lục Thị ra sao,
Lần này nó xong rồi. Nó phạm sai lầm tày trời như vậy, chắc chắn sẽ bị tước vị trí người thừa kế. Đến lúc đó sẽ là thiếu gia Thiên Kiệt lên làm người thừa kế. Lục Thần, lần này tôi sẽ khiến cậu sống không được, chết cũng không xong. Giờ phải làm sao đây? Vốn dĩ tập đoàn đã thiếu tiền, giờ lại phải lắp thêm một cái hố 20 tỷ. Tôi thấy lần này chắc phá sản thật rồi. Chủ tịch à, ông dạy con kiểu gì vậy? Lấy 20 tỷ của tập đoàn ra ngoài chơi, coi những cổ đông như chúng tôi là không khí à? Đúng đó. Nếu tập đoàn xuất hiện khoản lỗ khổng lồ, Chủ tịch Lục, ông có trách nhiệm lớn. Ông phải gánh chịu mọi hậu quả. Chủ tịch Lục, ông đừng trách chúng tôi vô lý. Thật sự là ông quá nuông chiều con rồi. Tôi đã nói từ lâu, Thiên Kiệt là đứa trẻ tốt mà, hiểu chuyện, thích hợp làm người thừa kế. Kết quả thì sao? Nhất định chọn một thằng nhóc 7 tuổi. Nó làm được người thừa kế gì chứ? Đủ rồi. Lục Thần đâu? Vừa rồi đã sai người đi gọi cậu ấy rồi. Thằng nhóc đó đợi nó tới, tôi nhất định phải dạy dỗ nó một trận. Ai muốn dạy dỗ tôi vậy? Lục Thần, cậu còn dám tới? Lại là hai con chó thích sủa gâu gâu các người à? Lâu rồi không gặp, thật là nhớ nhung quá đi. Lục Thần, cậu quá đáng lắm rồi. Cậu còn chút thái độ nhận lỗi nào không? Đúng vậy, cậu đã phạm sai lầm tày trời, làm chúng tôi mất 20 tỷ. Vậy mà còn dám ở đây ngông cuồng. Tại sao tôi không thể ngông cuồng? Dựa vào đâu tôi không thể ngông cuồng? Cậu... Lục Thần, chẳng lẽ cậu không nhận ra mức độ nghiêm trọng của sai lầm sao? Không biết cậu đã mang đến cho công ty tai họa phá sản sao? Đúng vậy, tập đoàn Lục Thị chúng ta sắp vì hành vi của cậu mà phá sản. Tôi sẽ tống cậu vào tù. Phá sản? Ai nói với các người là sẽ phá sản? Tôi phải đưa tập đoàn cất cánh mới đúng. Đến lúc đó, các người đều phải cung phụng tôi. Còn cung phụng nữa, dựa vào cái gì chứ? Chỉ dựa vào đóng 20 tỷ nhà xây dở rách nát đó của cậu, còn coi những cổ đông chúng tôi đều là con nít sao? Đúng đó Lục Thần, cậu đúng là ngây thơ quá. Cậu cũng không nghĩ xem vì sao những tòa nhà đó lại đang dang dở. Nếu xây xong mà có lời thì nó còn bị bỏ dở sao? Không sai, khoản tổn thất khổng lồ cậu gây cho tập đoàn. Cậu đúng là tội đồ. Đủ rồi. Lục Thần, bà ra lệnh cho con, bây giờ lập tức quỳ xuống, dập đầu xin lỗi các chú các bác ở đây. Làm vậy, bà còn có thể ngồi tù ít năm hơn. Tôi xin lỗi. Tôi xin lỗi cái rắm mà xin lỗi. Tôi nói cho các người biết, đóng nhà xây dở này, tôi sẽ kiếm 40 tỷ. Đến lúc đó, các người đều phải quỳ xuống, nói rằng Lục Thần này dẫn mọi người kiếm tiền. Lục Thần, cậu còn đang nằm mơ à? 20 tỷ ôm đóng nhà xây dở, mà đòi kiếm 40 tỷ, cậu kiếm bằng cái gì? Lục Thần, cậu không nghe cổ đông Lưu vừa nói sao? Vì sao nhà đó lại dang dở? Nếu nó có thể sinh lời thì đã xây xong từ lâu rồi. Cậu, một thằng nhóc 7 tuổi, đến đạo lý đơn giản vậy cũng không hiểu, đúng là ngây thơ hết thuốc chữa. Tôi làm nhà mới còn chưa từng kiếm được lợi nhuận gấp đôi, một đống nhà rách nát còn muốn kiếm 40 tỷ. Cậu tưởng mình làm huyền thoại với đầu tư à? Lục Thần, đừng nói 40 tỷ, cậu mà kiếm được 1 đồng, đó lại là bản lĩnh của cậu rồi, tôi vẫn sẽ quỳ xuống xin lỗi. 40 tỷ? 40 tỷ? Tôi gọi cậu là cha ngay tại chỗ. Cười chết mất. Chém gió cái gì cũng dám nói. Sao từng người một đều không tin à? Tin cái khỉ gì? Lục Thần, tôi thừa nhận trước đây cậu có chút bản lĩnh, nhưng đây là nhà xây dở, thứ bán cũng không ai mua. Cậu còn muốn kiếm lời từ nó, đúng là trò cười. Còn đòi kiếm 40 tỷ. Cậu mà kiếm được 40 tỷ, tôi ăn 4 cân phân luôn. Thú vị đấy, thú vị đấy. Càng ngày càng thú vị. Long Tam, ghi lại hết những lời họ nói cho tôi. 5 phút nữa, tôi sẽ bắt từng người một thực hiện lời hứa. Thực hiện? Cái gì chứ? Cậu tưởng đống nhà xây dở của cậu là nhà khu học à? Anh đoán đúng rồi đấy. Đống nhà xây dở của tôi chính là nhà khu học. Anh đoán đúng rồi. Nhà xây dở của tôi chính là nhà khu học.
Nhà khu học cơ à? Sao cậu không nói nó là ván đống quan tài luôn đi? Chỉ là một đống nhà rách nát, còn muốn biến thành nhà khu học, đúng là mơ mộng hão huyền. Nhà khu học, cái gì chứ? Chỗ đó là thành phố ma, chim còn chẳng thèm ỉa. Sao cậu dám nghĩ vậy hả Lục Thần? Lục Thần, rõ ràng là một đống ván quan tài, mà cậu cũng nghĩ ra được nhà khu học. Tôi không biết nên khâm phục dũng khí của cậu hay khâm phục sự ngu ngốc của cậu nữa. Thằng nhóc này điên rồi à, mau đưa nó vào bệnh viện tâm thần đi, đưa vào viện tâm thần. Nếu chính quyền thành phố chuyển đến đó thì sao? Còn chính quyền thành phố chuyển đến đó cơ à? Chính quyền thành phố, không thể nào. Chính quyền sao có thể chuyển đến cái nơi chim không thèm ỉa đó? Cậu tưởng cậu là ai? Cậu muốn chính quyền chuyển đi đâu là họ chuyển đến đó sao? Nếu thật sự có xu hướng đó, cậu tưởng những cổ đông như chúng tôi đều là con nít không biết gì à? Lục Thần, đừng giả điên giả ngốc nữa. Ở đây nói nhăng nói cuội, cố ý kéo dài thời gian. Cậu vẫn nên mau quỳ xuống trước các cổ đông, dập đầu xin lỗi rồi chủ động rút khỏi vị trí người thừa kế đi. Đúng vậy. Đủ rồi. Tôi tuyên bố tước bỏ thân phận người thừa kế tập đoàn Lục Thị của con. Từ nay về sau, con và tập đoàn Lục Thị không còn quan hệ gì nữa. Hơn nữa, còn để con vào tù, cải tạo cho tốt. Tin tốt đây. Chính quyền thành phố Giang Châu sắp chuyển đến gần Vân Châu số 1 rồi. Dưới sảnh tập đoàn đã chật kín, chủ đầu tư và ngân hàng. Đống nhà xây dở đó tăng giá rồi. Cái gì? Tăng giá á? Sao có thể thế được? Cậu chắc chứ? Cậu chắc là không nói dối chứ? Chính quyền thật sự chuyển qua đó sao? Chuyện lớn thế này tôi đâu dám nói dối. Bây giờ ngân hàng và chủ đầu tư đều đang ở dưới lầu. Anh Trương, lần này tập đoàn Lục Thị các anh phát tài rồi. Chính quyền thành phố chuyển đến số 1 Vân Thành. Kết quả đống nhà xây dở đều bị tập đoàn Lục Thị các anh ôm hết. Đến lúc đó đừng quên kéo theo anh em tôi với nhé. Tập đoàn Lục Thị các anh ôm nhiều nhà xây dở như vậy, giúp tôi kết nối với chủ tịch Lục bên các anh dừng lại cho tôi. Yên tâm, tuyển hoa hồng nhiều lắm. Tốt quá, tốt quá. Tập đoàn phát tài rồi. 40 tỷ tệ. Ba. Thiếu gia Lục, tôi sai rồi. Tôi có mắt như mù, tôi không biết điều. Các người nói xem, tôi có lòng tốt dẫn các người kiếm tiền, các người còn dám mắng tôi. Thiếu gia Lục, chiêu này của cậu thu mua số lượng lớn nhà xây dở là màn thao túng vĩ đại nhất trong 20 năm làm nghề tôi từng thấy. Tôi thật sự bái phục sát đất. Thiếu gia Lục, tôi muốn bái cậu làm sư phụ. Thiếu gia Lục đúng là thần đồng với đầu tư. Thiếu gia Lục hoàn toàn là thần đầu tư. Đúng vậy. Ba, vừa rồi ba nói gì? Muốn tước bỏ tư cách thừa kế duy nhất của con sao? Ai dám tước tư cách thừa kế của thiếu gia? Tôi là người đầu tiên không đồng ý. Đúng vậy, tôi cũng không đồng ý. Đúng, tôi cũng không đồng ý. Lục Thần à, con ưu tú như vậy sao ta có thể tước quyền thừa kế của con được chứ, đúng không? Vậy thì tốt. Vừa rồi ai nói với tôi sẽ ăn 4 cân phân? Là hắn. Sao không nói gì nữa? Tưởng không nói là có thể trốn tránh sao? Các người thật khiến tôi thất vọng. Người đâu? Kéo ông ta xuống. Cho ăn đàng hoàng vào. Thiếu gia thần, đó là ông ta tự nói. Tôi đâu có nói câu đó. Không sao, thưởng cho anh 2 ký. Cậu không thể bắt tôi ăn phân. Thiếu gia thần, tôi là anh trai của cậu mà. Tôi không thể ăn phân. Thiếu gia thần. Thiếu gia Lục, nghe nói cậu đã sớm tích trữ số lượng nhà lớn xây dở, là người thắng lớn nhất trong cuộc chính quyền dời đi. Cậu có cảm nghĩ gì không? Theo như đồn trước đây, cậu đã kiếm được hơn 10 tỷ tệ nhờ đầu tư chứng khoán, có thật không? Cảm nghĩ à? Chẳng có gì để nói. Tôi cũng không hứng thú với tiền. Còn chuyện kiếm hơn 10 tỷ nhờ chơi chứng khoán chẳng phải rất bình thường sao? Được rồi tài xế, chúng ta đi thôi. Ai dám tước đoạt tư cách thừa kế thiếu gia? Tôi là người đầu tiên không đồng ý. Đúng vậy, tôi cũng không đồng ý. Phải đó, tôi cũng không đồng ý.
Không thể tiếp tục thế này được. Nếu cứ thế này, e rằng các cổ đông trong tập đoàn đều sẽ ủng hộ nó làm chủ tịch mất. Không được. Mình nhất định phải bóp chết mối đe dọa này ngay từ trong trứng nước. Lục Thần nó đúng là quá độc ác. Sau này tôi không muốn đối đầu với cậu ta nữa. Ai bảo không chứ. Cứ như gặp ma vậy. Lần nào cũng thua. Thằng nhóc đó bật hắc rồi à. Lão gia, muộn thế này rồi, gọi tôi có chuyện gì? Alo ba, bây giờ à? Được. Ba gọi con tới, có chuyện gì vậy? Đúng vậy thưa chủ tịch, là thế này. Ba thấy thằng bé Lục Thần tính tình chưa đủ trầm ổn. Ta vẫn hy vọng con sẽ làm người thừa kế của tập đoàn. Đừng ba. Con không dám đụng tới Lục Thần đâu. Bây giờ con hoàn toàn không có ý định tranh giành quyền thừa kế nữa. Con đúng là đồ vô dụng. Sao ta lại nuôi ra đứa con hèn nhát thế này? Chủ tịch, bớt giận đã. Chủ yếu là thằng nhóc Lục Thần đó chẳng bao giờ làm theo lẽ thường. Thiên Kiệt lần nào cũng thảm bại. Đã có bóng ma tâm lý rồi. Đúng đó ba. Lục Thần đó đúng là yêu nghiệt. Con đối đầu với cậu ta mấy lần rồi. Căn bản không phải đối thủ của cậu ta. Không phải đối thủ của nó à? Không phải đối thủ thì con có thể nhận nuôi con bao nhiêu năm. Sao lại nuôi ra đứa con như thế này? Lục Thiên Kiệt, ta nói cho con biết, ta không phải đang bàn với con. Ta đang thông báo cho con. Bắt buộc phải tranh cho ta. Ba, con... Tôi thật sự không hiểu. Rõ ràng tôi đã không thắng nổi rồi. Vì sao ông ấy vẫn bắt tôi tiếp tục tranh giành? Cậu nghĩ cậu đang tranh cho mình sao? Là ông chủ đang tranh cho chính mình. Ý là sao? Hôm nay cậu không thấy à? Đám cổ đông đó tuyên thệ trung thành với Lục Thần. Nếu cứ tiếp tục như vậy, tập đoàn Lục Thị còn là của chủ tịch nữa sao? Tôi hiểu rồi. Ông ấy bảo tôi tiếp tục tranh quyền thừa kế. Thực ra là muốn mượn tay tôi đuổi Lục Thần ra khỏi tập đoàn. Còn tôi chỉ là một quân cờ trong tay ông ấy. Đây cũng là cơ hội của cậu. Người ta nói tốt qua sông liền thành xe. Chỉ cần cậu có thể dưới sự giúp đỡ của chủ tịch giành được quyền thừa kế, thì tập đoàn Lục Thị sẽ là của cậu. Được. Ngồi đi, ngồi đi. Chủ tịch nói có việc quan trọng cần bàn bạc. Không biết là chuyện quan trọng gì vậy? Đúng đó thưa chủ tịch. Bao nhiêu năm quen biết rồi, có gì mà không nói qua điện thoại được, lại phải chọn nơi kín đáo thế này. Đây là thỏa thuận phát hành riêng lẻ tăng vốn huy động, pha loãng cổ phần. Lục Thần còn nhỏ tuổi, nhiều chuyện nó chưa nắm chắc được, sợ xử lý không thỏa đáng, nên cần những bậc trưởng bối như chúng ta giúp nó quyết định. Chuyện này chủ tịch là cha còn không ngại, chúng ta ngại gì chứ, đúng không? Nó chỉ là một đứa trẻ, hiểu gì về cổ phần, có biết vận hành không? Vẫn là chúng ta, những người làm trưởng bối, cùng cậu ta nắm bắt thì hơn. Nếu các vị đều nói vậy, thì tôi cũng tham gia. Vậy là ông già định ra tay với tôi? Đúng vậy. Lấy cổ phần của tôi chia cho người khác, thà cho người ngoài, cũng không cho người nhà. Đáng tiếc, lần này ông ấy tính sai rồi. Ông ta căn bản không biết thiếu gia đã bố trí từ rất lâu trước đây rồi. Tôi chưa từng đánh giá cao nhân tính, nhất là nhân tính của ông ta. Giao di vật mẹ mày để lại đây. Tao bảo mày giao thứ mẹ mày để lại ra. Ba, cứu con với ba. Lục Thần, không phải đồ của con thì đừng lấy. Anh con dạy con là đúng. Không, không phải như vậy.
Rõ ràng đó là mẹ con để lại cho con. Mẹ mày có hỏi tao chưa? Dựa vào đâu mà để lại cho mày? Tốt nhất giao cổ phần cho anh con. Tao nói cho mày biết, ngoài con mẹ chết của mày ra, có tới cũng không cứu nổi mày, ai đến cũng không giữ nổi mày đâu. Mau giao cổ phần ra đây cho tao. Thiếu gia, vậy chúng ta nắm chắc phần thắng rồi, cứ chờ xem diễn biến. Bây giờ tôi tuyên bố, đại hội cổ đông chính thức bắt đầu. Khoan đã, tôi còn chưa đến, ai dám nói bắt đầu? Lục Thần không ở nhà lo học hành, đến dự đại hội cổ đông làm gì? Đúng là không lo chính sự. Tôi không lo chính sự. Dù gì tôi cũng là cổ đông lớn thứ hai của công ty, đã tạo ra hàng trăm tỷ GDP cho công ty. Tôi không đến dự đại hội cổ đông mới thật sự là không lo chính sự. Mồm mép lanh lợi. Qua một bên đi. Cuộc họp chính thức bắt đầu. Tiến hành mục thứ nhất. Gần đây, tập đoàn thiếu vốn, lại còn thu mua 20 tỷ nhà bỏ hoang, áp lực rất lớn. Vì vậy tôi quyết định mời công ty Đông Hoa đầu tư chiến lược 35 tỷ. Sau khi huy động vốn, cổ phần của các vị sẽ bị pha loãng. Tôi tán thành, tôi cũng tán thành. Tôi giơ hai tay tán thành. Tôi phản đối. Cậu phản đối cái gì? Cậu không muốn công ty tốt lên sao? Hiện tại công ty đang đối mặt khủng hoảng tài chính. Lục Thần, cậu có phải muốn kéo tụt công ty không? Lục Thần, đừng gây rối nữa. Phản đối vô hiệu. Bà chắc chắn phản đối của tôi vô hiệu. Không thì sao? Cậu chỉ có 11% cổ phần. Cậu làm được trò trống gì? Nếu chưa học thuộc luật công ty thì mau về nhà học đi. Đúng đó Lục Thần. Chẳng lẽ cậu nghĩ các cổ đông ngồi đây còn ủng hộ cậu nữa sao? Được rồi Lục Thần, đừng làm lãng phí thời gian quý báu của chúng tôi nữa. Tôi nghĩ trẻ con thì nên về nhà đi. Đây là nơi người lớn mới được đến. Các người sao chắc chắn tôi chỉ có 11% cổ phần? Không thì sao? Chẳng lẽ cậu còn muốn chia cổ phần của ba cho cậu sao? Tôi thấy cậu đúng là mơ mộng hão huyền. Lục Tổng, rốt cuộc để tôi nói hay ba nói đây? Sao? Con đã nhận được 20% cổ phần chuyển nhượng rồi à? Phí lời. Đây là di chúc bà Diệp, mẹ của Lục Thần, đã công chứng tại văn phòng luật của tôi khi còn sống. 20% cổ phần của tập đoàn Lục Thị sẽ vô điều kiện chuyển tặng toàn bộ cho ông Lục Thần. Cái gì? Thấy chưa? Bây giờ cổ phần của tôi không còn là 11% mà là 31%. Thì sao chứ? Giờ có bao nhiêu cổ đông ở đây? Một mình cậu làm được gì? Lục Thiên Kiệt, anh vô dụng vừa thôi. Đến việc 20% cổ phần, tự động có quyền quyết định các vấn đề trọng đại của tập đoàn mà cũng không biết. Anh khác gì đứa trẻ con. Cậu, bây giờ tôi dùng quyền quyết định của mình phủ quyết hoàn toàn đề án huy động vốn của tập đoàn. Con dám? Sao tôi không dám? Lục Thần, ta nói cho con biết, thỏa thuận huy động vốn hôm nay nhất định phải được thông qua. Nếu không ta sẽ đề nghị hội đồng quản trị vĩnh viễn hủy quyền quyết định của con. Đuôi cáo cuối cùng cũng lộ ra rồi. Ông chẳng phải cấu kết với đám cổ đông này, muốn nuốt cổ phần của tôi sao? Phải thì sao? Tôi nói cho cậu biết, cậu có nhiều cổ phần hơn nữa thì có ích gì. Cuối cùng công ty này vẫn là của tôi. Tôi ghét nhất là nói chuyện với anh. Long Tam, còn đứng ngay ra đó làm gì? Đánh cho tôi. Khoan đã. Lục Thần, đây là tập đoàn, không phải nơi để con làm càn. Bảo vệ, đuổi nó ra ngoài cho tôi. Dừng tay. Ông nếu đã tự tìm chết thì đừng trách tôi. Trợ lý, đây là phiếu thu mua 8,7% cổ phiếu lưu hành từ thị trường thứ cấp, tức là tương đương 8,7% cổ phần công ty. Thì đã sao? 31% cổ phần cộng thêm 8,7, cùng lắm cũng chỉ là 39%.
Ở đây còn bao nhiêu cổ đông, ta vẫn có thể thông qua quyết nghị. Ông đúng là tự tin thật đấy. Xin lỗi mọi người. Chủ tịch Lục, thật ra tôi là người nằm vùng. Cái gì? 39,7 cộng thêm 12%. Số cổ phần tôi kiểm soát, tổng cộng là 51,7%. Tôi mới là người nắm quyền thật sự của tập đoàn Lục Thị. Cái gì? Chuyện này sao có thể? Không phải chứ. Thế này mà cũng lật kèo được. Thiếu gia thần, thật ra tôi không cùng phe với bọn họ. Trong lòng tôi đã sớm đứng về phía cậu rồi. Còn tôi nữa. Thế này mà cũng thắng được. Ông già mắt mờ rồi, thì đừng làm nữa. Ngoan ngoãn thoái vị, nhường hiền đi. Lục Thần, mày dám mưu quyền soán vị. Tôi có gì mà không dám, tôi vì sao không dám? Đồ tiểu nhân độc ác. Chuyện này có phải mày đã tính toán hết rồi không? Còn không phải do ông ép tôi sao? Tôi cũng đã cho ông cơ hội. Còn ông thì sao? Lại muốn từ từ nuốt hết cổ phần của tôi. Đuổi tôi ra khỏi tập đoàn. Để là tập đoàn cho Lục Thiên Kiệt. Người đâu? Đưa lão chủ tịch đi cho tôi. Các người dám, các người phản rồi. Này Lục Thần, đồ tiểu nhân. Mày dám khi sư diệt tổ, mưu quyền soán vị, mày sẽ không có kết cục tốt đâu. Hiện tại, tôi đảm nhiệm chức chủ tịch mới. Ai tán thành, ai phản đối? Được, vậy tôi là chủ tịch mới. Phục rồi, phục rồi. Chúng tôi phục rồi. Chỉ phục thôi thì chưa đủ, Tiểu Tuyết. Đây chính là bằng chứng các người tham ô tập đoàn 2 năm qua. Tôi thấy các người vẫn nên ngoan ngoãn ngồi tù đi. Đưa đi. Yeah!